Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến bài 3 của trong chương trình AI của chúng ta. Thì hôm nay thì chúng ta sẽ học về cái gọi là chất liệu trong thiết kế. Mọi người có thể ghi là chất liệu trong thiết kế như sau. Để muốn tạo ra một vật liệu trong thiết kế, người ta có 3 phương pháp. Phương pháp thứ nhất là lấy hình trực tiếp trong AI, cũng nghĩa là vẽ trực tiếp ở trong AI của chúng ta ra. Phương pháp số 1 là lấy trực tiếp từ hình vẽ trong AI ra. Loại thứ hai là các bạn sẽ dùng chất liệu bằng chữ. Và thứ ba, các bạn sẽ lấy chất liệu từ ảnh. Có nghĩa là các bạn có thể đi kiếm một cái chất liệu nào đó ở trên mạng, hoặc các bạn tự đi sưu tầm, đi chụp ảnh, đi scan, sau đó bạn mang về và bạn muốn là cái đấy nó sẽ trở thành chất liệu. Được không ạ? Ok. Thì lúc này các bạn để ý vào đây cho tôi một cái nhá. Ví dụ hôm trước thì chúng ta đã làm ra một cái giá trị sản phẩm như thế này. Và quy trình thiết kế thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu như bình thường. Các bạn nhớ nhá, chúng ta chọn một cái màu như bình thường, một cách là vẽ xong này. Việc thứ nhất của chúng ta là gì ạ? Khi mà trong trường hợp nhá, các bạn nhìn này, tôi quét qua đối tượng. Nhìn đối tượng nha, tích vào đây này, nó sẽ có các đầu điểm chốt này. Chúng ta chọn vào màu đối tượng. Chúng ta cứ chọn một cái màu cụ thể đi. Các bạn có thể chọn xanh, đỏ, tím, vàng hay cái gì đó tùy. Thậm chí là các bạn có thể tích thẳng vào trực tiếp đây để chọn một cái màu. Và trong quá trình khi mà chọn màu xong thì các bạn hãy chọn cho tôi phương án thứ hai, đó là làm mất viền đi. Bởi vì trong thiết kế của tôi không dùng viền, nên tôi sẽ chọn vào viền và tôi làm mất đi. Được chưa? Cấp độ số 3 của các bạn là gì ạ? Lúc này thì chúng ta sẽ có một cái bố cục rồi, có một cái khổ giấy rồi. Thì bây giờ thiết kế, thì ví dụ chúng ta thiết kế cho sản phẩm thời trang. Với một sản phẩm thời trang một cách đơn giản nhất thì các bạn sẽ chọn cho tôi giải pháp như sau. Đó là chúng ta chọn vào file. Chúng ta có thể ấn vào cửa sổ E, chúng ta sẽ chọn vào cái thư viện mà chúng ta tự sưu tầm và tự kiếm. Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn vào phần ánh sáng, tôi chọn vào thời trang nhá. Trong phần thời trang này nó có rất nhiều những cái hình ảnh liên quan đến phần thiết kế của các bạn. Các bạn có thể chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn cái hình nào nó đẹp thì các bạn sẽ dùng cho tôi. Ở trong đây thì nó có nhiều thể loại về hình, các bạn nhìn thấy không? Rất là nhiều thể loại về hình luôn. Và có những cái hình là các bạn chỉ việc ghép vào thôi, và sau đó thì các bạn đặt chữ lên là xong. Bởi vì bản chất của cái sản phẩm đồ họa, còn sản phẩm về thời trang thì nó đẹp sẵn rồi, nên là chúng ta chỉ việc làm thôi là được luôn nhá. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn vào đây, thì tôi có một cái hình ảnh của cô gái, và hình ảnh của cô gái thì tôi sẽ chọn cho nó. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn vào xem là có cái ảnh nào không. Tôi kéo xuống lên ảnh nha. Chúng ta màu xanh, chúng ta tích sang file số 2, ngày lễ, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm một lượt xung quanh những cái thứ mà chúng ta sẽ định vị. Các bạn có nhìn hình này của tôi chưa? Ở đây thì nó sẽ có nhiều cái hình cho các bạn lựa chọn, nhưng mà chúng ta có thể chọn một cái hình như này, tôi tích đúc lên cho các bạn xem. Nhìn không ạ? Đây là một sản phẩm thời trang và cái sắc độ của cái ảnh nó cũng khá đẹp, nên là tôi sẽ chọn nó. Và cách cái đây đơn giản thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi, là các bạn có thể chuột phải vào cái biểu tượng đó, chuột phải trực tiếp từ cái ảnh nhá. Không lấy từ cái cách là các bạn sẽ phải ấn vào file AI xong rồi paste vào. Còn cái này thì các bạn có thể chọn vào Open with, chọn vào file AI thì tự khắc nó sẽ mở ra một file riêng có cái ảnh này. Và các bạn cũng lưu ý cho tôi là sau khi mở bằng cách như này xong thì cái file này nó có một sự đặc thù như sau. Đó là khi mở ảnh trực tiếp từ file này ra thì các bạn sẽ kiểm tra là cái file này của chúng ta nó không có bảng màu. Mọi người có nhìn thấy không ạ? Có nghĩa là mở file trực tiếp ảnh của chúng ta trên AI thì sẽ không có bảng màu. Có nhìn thấy không ạ? Nên là mọi người đừng có hỏi tại sao là tại sao cái bảng màu của em lại không có ở đây. Ok, bởi vì các bạn mở trực tiếp. Được chưa? Cấp độ thứ hai của các bạn là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào, nếu rơi trường hợp này thì các bạn hãy làm cho tôi cái phương pháp là cách lấy cái bảng màu ra. Cũng nghĩa là không thấy đâu thì chúng ta lấy bằng cách nào. Đó là bước số 1 là các bạn sẽ ấn vào biểu tượng quyển sách trên hệ thống của cái phần bảng màu. Được chưa?
Cấp độ thứ hai của các bạn là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái default. Có nhìn cái chỗ default này chỗ này không ạ? Và ở đây nó sẽ có biểu tượng là về in ấn này, các bạn sẽ ấn vào in ấn cho tôi thì nó sẽ xuất hiện cái bảng màu in ấn cho các bạn. Đó, thấy chưa? Nó có luôn cái bảng màu, được chưa? Hiểu cái này chưa? Ok, còn trường hợp thế này thì lúc này tôi đã chỉ cho các bạn xong thì tôi tắt bỏ đi. Nhiệm vụ của tôi là gì? Tôi sẽ chọn chính cái ảnh này, ấn vào Ctrl C. Sau đó sang file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn có nhìn thấy Ctrl V chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng đối với những cái hình ảnh về thời trang thì thường thường cấu trúc bố cục của cái ảnh này nó sẽ theo chiều dọc. Mà đã theo chiều dọc thì chúng ta phải chọn cái gì ạ? Chọn bố cục theo chiều dọc. Và bố cục chiều dọc thì thường thường nó sẽ gắn liền với những cái gì ạ? Nó gắn liền với poster, gắn liền với standee, đúng không? Nó hợp với những cái giá trị đấy. Và thậm chí là những cái website liên quan thời trang thì cái cấu trúc của cái khung ảnh để thiết kế đấy nó không phải nằm ngang nữa, sản phẩm không nằm ngang nữa mà là sản phẩm nó phải theo chiều dọc. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên là tùy theo tính chất bố cục để chúng ta làm nhá. Rồi. Và sau khi làm xong thì cái việc bên này của tôi thì tôi sẽ tắt đi thôi, bởi vì cho nó nhẹ. Lúc này chúng ta còn nguyên file. Cấp độ thứ hai là gì ạ? Sau khi đưa xong thì chúng ta giữ shift và chúng ta thu nhỏ lại. Trong cái trường hợp mà các bạn biết rồi đấy thì khi mà thiết kế trên AI thì nó có một cái đặc thù, đó là gì? Khi phóng to thu nhỏ thì vẫn phải giữ shift thì nó đồng dạng. Còn A là đồng tâm, nhưng riêng Photoshop thì lại không. Photoshop thì cứ cái kéo thôi. Được chưa? Rồi, sau khi đưa vào các bạn hãy làm cho tôi một cái thao tác như sau, có hai sự lựa chọn. Một, bạn tích vào đối tượng. Bạn đẩy đối tượng lên ở vị trí này, tự khắc nó sẽ có bắt điểm như này, nó sẽ có bắt điểm cho các bạn nên nó sẽ bắt điểm chính xác. Chúng ta sẽ chính xác khoảng phía trên phía dưới luôn. Đối với phiên bản AI của chúng ta là phiên bản đời mới đã có cái bắt điểm rồi, hiểu không ạ? Còn trường hợp thứ hai là khi mà các bạn chưa có bắt điểm thì bạn làm cho tôi một cái thao tác, đó là gì? Bật bảng căn chỉnh. Cô hiểu bật bảng căn chỉnh không? Để chúng ta làm cho chính xác. Nếu chúng ta thiếu tự tin và không chắc chắn là những thứ mà chúng ta làm chính xác, hãy bật bảng lên cho tôi bằng cách như sau, đó là dùng công cụ Shift F7. Nhìn xem vậy chưa? Trong bảng Shift F7 này các bạn sẽ làm cho tôi một cái nhiệm vụ như sau là, các bạn có nhìn thấy cái hình của chúng ta không ạ? Đây là align, là căn chỉnh này. Nhìn thấy không ạ? Và để muốn căn chỉnh đối tượng 1 và đối tượng 2, chúng ta làm như sau. Chọn 1, giữ Shift chọn 2. Và sau khi chọn cả hai xong thì bạn muốn lấy đối tượng nào làm gốc nhá. Nhìn nhá, muốn đối tượng nào làm gốc thì tích thêm một lần nữa cho tôi. Có thấy là cái bao viền màu xanh như ạ? Nó sẽ phủ ngoài cái hình này, tôi đang lấy cái này làm gốc thì tôi chỉ ấn vào đây này, căn sang trái này. Căn lên gì? Trên này. Được chưa? Còn bạn muốn sang phải thì bạn ấn vào đây là sang phải này. Được chưa? Và các bạn có thể được quyền làm sao? Căn xuống dưới này. Nhìn chưa? Và muốn vào giữa thì vào giữa theo trục nằm ngang, vào giữa theo trục nằm dọc thì có phải là vào giữa chính xác nhỉ không ạ? Vậy thì trong quá trình khi mà bạn muốn căn chỉnh đối tượng nào vào giữa của nhau thì các bạn chỉ cần chọn những cái phương pháp là chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2, sau đó lấy đối tượng làm gốc là tích thêm một lần nữa là ok. Sau đó căn chỉnh thôi, nhìn vào cái này là tự khắc là sẽ hiểu thôi, đúng không ạ? Ok, xong nhá. Lúc này các bạn sẽ nhìn ở đây, tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi sẽ giữ shift và tôi kéo ra như này thì các bạn có thấy là cái chiều ngang của này nó sẽ chính xác bằng cái này chưa? Ở đây người ta có hai phương pháp. Phương pháp thứ nhất là cho ảnh chui vào khung và đặt một cái text nó trên cái hình đó, đúng không các bạn? Thì như hôm trước tôi đã nói cho các bạn về cái cách thiết kế rồi. Hôm trước là chúng ta dùng cái phương pháp gì ạ? Chúng ta vẽ một cái ô vuông. Mọi người có nhìn thấy cái ô vuông của tôi chưa? Sau khi đã có cái ô vuông xong, cái chữ nhật này xong, chúng ta giữ phím Man và chúng ta copy sang bên đây một tí nữa. Và tất nhiên là các bạn sẽ chọn cho tôi là giải pháp là gì? Cho nó khe nó hở như này. Và thậm chí là sau khi cho khe hở xong thì bạn có thể thu nhỏ lại cái vị trí này, đây là cấp độ số 2, cái này là to nhất. Với cái 2 này tôi sẽ đẩy sang bên tay phải thêm một lần nữa, giữ phím Man tôi kéo vào đây. Mình cứ làm lần lượt thôi. Bởi vì những cái này là những phương pháp mà chúng ta đã học rồi. Chúng ta sẽ kéo cái này nhỏ hơn một tí nữa vào đây. Có nhìn không ạ? Và sau khi kéo xong thì các bạn hãy chọn cho tôi là đẩy cái này lên, ở đây nó có ngắn và cái này nó sẽ có dài hơn một tèo, và cái này là dài nhất này. Các bạn có nhìn thấy cái cách tôi làm chưa?
Và cũng tương tự như vậy, tôi giữ phím Alt, tôi copy sang bên này một tí nữa và tôi lại đẩy sang bên tay trái một tẹo. Các bạn có thấy không? Tôi đẩy bằng tẹo. Và tất nhiên là khi đẩy bằng tay thì chúng ta sẽ dùng cái phím là sang trái, sang phải, và lên trên xuống dưới thôi. Ok, lúc này tôi sẽ đẩy sang bên tay phải một tí nữa này, nhìn thấy chưa? Khe nó sẽ bằng nhau. Ví dụ với cấp độ này thì tôi lại cho nó cấp độ nhỏ hơn một tí nữa để nó nhỏ hơn so với bình thường. Có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và sau đó thì cái này của tôi thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm sao? Tôi lại copy thêm một lần nữa. Tôi đẩy cái này lên trên được không ạ? Tôi sẽ đẩy cái này sang bên này một tí nữa, và cái này thì cũng tương tự như vậy, tôi sẽ đẩy cái này luôn lên trên. Đó, cái nhiệm vụ của chúng ta là sẽ được như này. Dịch chuyển sang. Đấy, hình của chúng ta nó chỉ có vậy thôi. Được không ạ? Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng rồi thì chúng ta sẽ chọn này, nhìn này. Lý do muốn ảnh cho vào một cái khung mà có gồm nhiều hình chữ nhật không dính với nhau. Nó không giống như là cái lệnh mà hồi xưa là chúng ta dùng cái phiên bản CS3 ấy, thì cứ cắt rào với nhau là nó liền với nhau hết. Nhưng đối với Inut phiên bản từ CC 2015, 16, 17, 18, 19, 20 đến 21 thì bắt đầu nó lại không có tính năng đấy nữa, mà bắt buộc là bạn sẽ phải dùng cái phương pháp như sau. Bạn nhìn này, để muốn ảnh chui vào nhiều một cái khung mà có rất nhiều hình chữ nhật không dính vào nhau thì buộc các bạn sẽ phải chọn toàn bộ tất cả cái khung đó trở thành một cho tôi bằng cách như sau nhá. Bước 1, bạn chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn 4, chọn 5. Chọn 5 cái này cho tôi. Được chưa? Sau khi chọn 5 xong thì các bạn làm cho tôi một cái thao tác. Ví dụ trong quá trình khi chọn 5 thì bạn cũng phải điều khiển là cái này phải lên trên một tí để nó sẽ không bằng, nhìn không ạ? Thì nó sẽ đẹp hơn, chứ đừng để nó bằng quá so với này. Nó phải có cao thấp nhưng lại không được để bằng nha. Nó có ngắn dài, nó có to nhỏ, 1, 2, 3, 4, 5. Sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ chọn vào phương pháp như sau, đó là gắn nó trở thành một và biến nó trở thành một đối tượng bằng cách là chọn vào Object. Nhìn chưa? Chọn Object. Chọn vào biểu tượng là gì? Chúng ta sẽ chọn vào Compound Path. Thấy chưa? Và chúng ta chọn vào Ctrl số 8. Với cái tính năng này bạn có thể áp dụng với nhiều hình vuông không dính vào nhau, có thể làm được cái này. Hiểu không ạ? Thì mới cho ảnh được chui vào. Thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái là Ctrl số 8 là ngay lập tức tất cả ảnh này sẽ trở thành, cái khung này trở thành một. Và trở thành một rồi thì bây giờ chúng ta mới mạnh dạn chúng ta làm như sau là bước 1, tôi chọn vào hình. Hình nằm dưới rồi. Còn cái khung nằm trên rồi. Đúng chưa? Rồi chọn 1, chọn 2 và lúc này chúng ta ấn vào lệnh lá chuột phải, chọn vào Make Clipping Mark. Hay tương ứng với lệnh là Ctrl số 7 như hôm trước chúng ta đã từng học. Được không ạ? Có nghĩa là khi bạn biết được tính năng rồi nhưng mà chúng ta lại không khó tính với cái giá trị là to nhỏ, cao thấp, ngắn dài, thì cái cấp độ của bạn sẽ thiếu về nhịp điệu trong thiết kế. Nhịp điệu nó phải tạo ra sự cao thấp đấy ạ. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và khi mỗi một bố cục này nó sẽ ứng với một tính năng cho các bạn. Về sau này bạn có thể biến đổi nữa, là có thể là cho cái ảnh chui vào khung nhưng thò tay ra, thò chân ra, thò những cái đối tượng khác ra. Nó áp dụng rất là nhiều chiêu thức nhỉ. Nha, nào, sau khi chọn xong là Make Clipping Mark thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi đã được chui vào trong. Được chưa? Các bạn thấy không ạ? Và nó tạo ra một sự vui cho thiết kế của chúng ta. Vừa nãy nhìn thấy nhá, chui vào trong rồi. Chui vào cái khung nhưng lại là tạo ra bằng nhiều cái hình với nhau. Và cũng rút lại một cái kinh nghiệm nữa là riêng khe hở giữa các đối tượng không bao giờ được phép để cho nó rộng quá. Rộng là bị xấu. Đấy là nguyên tắc. Và ở đây nó có một nguyên tắc là khi dùng bố cục với nhiều đối tượng bằng khung như thế này thì nguyên tắc cái hình của chúng ta vẫn phải nhìn được. Nên là hôm nọ nếu mà các bạn dùng hình vuông bạn chia nhỏ ra thì mặt người ta cũng chia nhỏ như vậy nó sẽ xấu nhé. Lúc này chúng ta bắt đầu mới đi đến tiêu chí số 2 của các bạn, đó là gì? Chúng ta tạo ra những cái cấu trúc bố cục. Ví dụ màu này hợp với nhau, tôi sẽ thích vào đây, y ngắn tôi chỉ thẳng vào đây, tôi lấy màu, nhìn thấy màu đậm chưa? Các bạn có thấy màu đậm tôi chưa? Tiếp theo các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình vuông và chúng ta vẽ vào đây. Đây là cái hình thứ hai. Các bạn nhìn thấy hình thứ hai của tôi chưa? Có những người mới học thì tôi cho bạn biết là kỹ thuật nó cũng chỉ đến thế thôi.
Inut Photoshop cũng chỉ thế thôi, nhưng nó ăn nhau ở chỗ là chúng ta thật sự là đầu tư cho nó, đầu tư về mỗi cái bản thiết kế, thà rằng chúng ta làm tử tế dần dần từng cái một, thì sau này chúng ta đi làm chuyện bình thường mà. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, lúc này sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn tông màu thứ hai, tôi sẽ kết hợp đó là màu đỏ. Các bạn nhìn màu đỏ tôi chưa? Màu đỏ này nó có hai dạng, dạng thứ nhất là đỏ cờ, và đỏ thứ hai là nó sẽ có đậm hơn, đúng không ạ? Ok, tôi sẽ phóng to này lên, phóng to bằng công cụ Z, phóng to lên như này, và chúng ta sẽ đặt vào vị trí. Nhìn như này chưa? Rồi, cấp độ thứ hai tôi sẽ chọn một cái hình nhỏ hơn. Đây. Và cái hình nhỏ hơn này tôi sẽ thu nhỏ lại, và thường thường tôi sẽ chọn những tông màu nó sẽ trầm xuống một độ, tôi sẽ chọn vào đỏ đậm hơn. Nhìn này, đỏ đậm hơn chưa? Và ở đây người ta sẽ thêm một cái nữa là tôi sẽ chọn vào cái miếng thứ ba là cái này. Và cái này thì các bạn có thể chọn trầm một lần nữa nếu các bạn thích. Tôi tích đúp vào đây và tôi sẽ chọn vào thiên về xanh, đỏ, vàng và đen. Thì xanh này tôi sẽ tăng giá trị lên. Ví dụ 30, 40 thì các bạn nhìn nhé, đỏ này đậm hơn. Và các bạn chỉ cần tăng giá trị đen thêm cho tôi vào thôi. Có nghĩa tôi muốn giữ nguyên màu đỏ nhưng đỏ đậm hơn thì tôi sẽ tăng đen này khoảng 20%, 30% để các bạn sẽ nhìn thấy. Ok. Nhìn thấy chưa? Vẫn ok như này thì lúc này tôi đã có một cái màu. Các bạn có nhìn thấy tín hiệu này không ạ? Cùng với tín hiệu như này chúng ta sẽ được nhắc lại ở một vài vị trí nữa. Tôi dùng phím An và tôi đẩy vào đây. Lúc này tôi mạnh dạn tôi làm cái hình của tôi nó lớn hơn. Và cũng tương tự như vậy, tôi phóng to này ra, tôi sẽ chọn vào vị trí. Tôi sẽ căn vào giữa của đối tượng, nhìn thấy chưa? Cấp độ thứ hai tôi giữ phím gì? Giữ phím An, tôi copy cái miếng này sang bên này. Nhìn chưa? Và cuối cùng tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ đẩy vào đây và cái này tôi sẽ đặt vào trong đây ạ. Các bạn nhìn này hiểu tôi chưa? Có nghĩa người ta đang đi với cái giá trị đó là đồng bộ về thiết kế. Có nghĩa là cái tín hiệu bạn đưa ra thì cái này nó không phải là tròn. Các bạn nhớ nhá, không phải hình lục giác mà là những cái hình như này của tôi. Và nhớ một điều rằng nếu mà chúng ta cứ sáng tạo với những cái này thì tôi đảm bảo cho bạn bố cục bạn sẽ chắc chắn hiện đại. Chứ còn nếu mà làm về trực tiếp về thời trang, đôi lúc người ta chụp đẹp sẵn rồi, mình chỉ đặt chữ vào ngon là ngon rồi, là xong, không phải Việt Nam đâu ạ. Nhưng người Việt Nam của chúng ta thì đôi lúc chúng ta cũng phải cần phải trang trí cho những sản phẩm ấn phẩm truyền thông của chúng ta nữa. Tiếp theo, ở đây sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì bắt đầu chúng ta sẽ thêm một cái giá trị nữa là tôi sẽ chọn vào phím này, tôi lại giữ phím An, tôi đặt vào đấy. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Với hình này nó rất là to như này thì tôi sẽ làm sao tôi phóng to hết cỡ cho các bạn, và tôi sẽ cho toàn bộ cái miếng to này xuống dưới tất cả bằng lệnh dí Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái thì là sẽ xuống dưới tất cả, đúng không ạ? Các bạn thấy là xuống dưới tất cả thì có phải là xuống dưới luôn cả cái nền không ạ? Thì bây giờ tôi cho cái nền xuống dưới một lần nữa thì các bạn có nhìn cái màu đỏ tôi không? Và lúc này chúng ta mới lựa chọn cái màu đỏ, chúng ta sẽ nằm ở đây. Được chưa? Và khi đã làm ở đây rồi thì tôi sẽ cầm, tôi sẽ thu nhỏ cái này xuống một tí nữa. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi bắt đầu là có tính về trang trí. Tôi nhìn thấy trang trí không? Nhưng đừng bao giờ ảnh hưởng đến cái chính. Cái chính của chúng ta là gì? Là người mà. Nhưng tôi tạo ra sự vui bằng những cái sắc độ của tôi tính toán. Có nghĩa là khi thiết kế mà không tính toán, giai đoạn 1 là giai đoạn mà cực kỳ mất thời gian. Có nghĩa là ôi, cái background tại sao chỗ này phải là đậm nhất, cái này là vừa đấy, cái này sáng, bởi vì nó sẽ đi theo tư duy của các bạn. Những cái đơn giản trước mà mình không làm được thì lấy đâu ra chúng ta làm đẹp, đúng không? Hồi xưa tôi đã từng làm người đi thử việc ở trong 19 An Lý Nam Đế, là cái công ty đồ họa đầu tiên. Tôi vào tôi múa trên bàn phím, các bạn hiểu không? Và các anh chỉ nói cho tôi một câu gọi là Khánh ơi, em xem sản phẩm của em trông nào, thì sản phẩm của tôi rất là tệ. Và anh chỉ nói mỗi một câu thôi, nếu để múa trên bàn phím anh có thể múa hơn mày. Nhưng cái cuối cùng ấy, chúng ta phải làm ra sản phẩm nó phải ổn đã. Các bạn nhớ nhá. Và lúc này chúng ta phải luôn luôn trao dồi những cái thiết kế đấy. Ok, sau khi đã có xong phần này tôi sẽ ra chọn vào đây, tôi sẽ đẩy sang bên này thì có vẻ tôi có được cái vị trí số 2 không ạ? Các bạn nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên là khi mà tôi làm như này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở phần phía dưới là vui hơn, bắt đầu nó vui hơn rồi. Và tiếp tục cái giá trị này tôi sẽ đẩy cái này lên trên đây một tí nữa thì tôi có cái miếng thứ ba, và riêng cái miếng thứ ba này tôi được quyền cho nó nhỏ lại, bởi vì cái dưới nó to rồi thì cái trên nó nhỏ lại như này được không ạ? Đấy, có nghĩa là người ta làm từng tí một đây này. Các bạn sẽ đẩy cái này lên cho tôi một tí nữa. Được chưa? Và chúng ta sẽ đẩy cái này vào đấy.
Chúng ta cứ chắt chiu từng tí một phần làm. Ok, sau khi đã làm xong thì cái phần này của tôi thấy là độ rộng nó vẫn chưa được lớn, nên tôi sẽ để cho nó lớn hơn như này, và cái này nó lớn hơn như này thì đủ độ dày của thiết kế của các bạn. Ok. Các bạn thấy không ạ? Lúc này tôi đã gần như là hoàn thiện xong cái vấn đề về tạo ra một cái background cho thiết kế rồi. Cái này nếu mà bạn dùng được một cái nền gradient có sẵn, bạn cũng sẽ thấy nó đẹp hơn. Nhưng mà chúng ta chưa học gradient thì chúng ta bỏ qua nhé. Nhìn này. Sau khi làm xong, các bạn hãy chọn cho tôi một cái thương hiệu. Và thương hiệu thì tất nhiên là lúc này chúng ta sẽ chọn vào cái phương thức như sau. Ví dụ bạn sẽ đánh một cái text cho tôi. Cái này thì text thì các bạn có thể chọn vào cái vị trí là tôi sẽ chọn vào một cái chữ, tôi sẽ tích vào đây. Các bạn biết rồi đúng không ạ? Chúng ta chọn vào giá, chúng ta chọn vào le. Chúng ta chơi trò một cái chương trình giảm giá đi ạ. Các bạn có nhìn thấy chương trình giảm giá chưa? Và sau khi đã có một cái chương trình giảm giá này thì việc đầu tiên của chúng ta sẽ có một cái là 50%. Chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta chọn vào T và chúng ta đây là nội dung mà khách hàng người ta cung cấp 50%. Được chưa? Và tiếp theo chúng ta phóng to lên, và cuối cùng thì chúng ta sẽ có một cái nút off. Được chưa? Và tất nhiên bất cứ một chương trình giảm giá nào đều phải có ngày, không bao giờ được là không có ngày. Nên các bạn hãy chọn cho tôi một cái ngày, ví dụ từ ngày bao nhiêu, ví dụ ngày mùng 5 tháng 6 đến ngày bao nhiêu, 23 tháng 6. Và sụp một cái là 2023. Đấy, nguyên tắc của giảm giá là như vậy. Còn nếu mà đã là đồng giá thì phải liên quan đến số lượng. Các bạn có thể tạo ra một cái khoảng giá thấp hơn giá về thị trường, nhưng bắt buộc là nó phải là bao nhiêu, bạn mua bao nhiêu cơ. Chứ không bao giờ có cái chuyện mà lại đồng giá hoặc giảm giá mà lại chỉ mua một cái. Các bạn lưu ý nhá. Và tôi sẽ có rất nhiều những cái chiến thuật cho các bạn. Và lúc này tôi ấn vào biểu tượng là Control. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng cái gì ạ? Chọn vào cái khu vực của chúng ta thiết kế. Đó là một cái text của thời trang. Đây, giống như hôm trước tôi đã nói cho các bạn, đó là gì? Chúng ta vẫn luôn phải có một cái phông chữ để chúng ta tự làm chứ. Đấy, các bạn nhìn đó, đã là phông thời trang thì nó chắc chắn phải là như thế này rồi. Được chưa? Bạn hãy chọn cho tôi một cái phông, ví dụ Ctrl C, hoặc là bạn chọn cái phông này như Ctrl C nha. Sang bên này, các bạn nhìn này, Ctrl V rồi. Nhìn chưa? Phông chữ của chúng ta, nếu mà lấy phông này giống như này thì rất dễ, chỉ cần chọn vào đây, y ngắn chỉ thẳng vào đây cho tôi một cái là câu chuyện của chúng ta sẽ làm sao. Nhìn chữ của tôi chưa? Nên chọn theo cái phông chữ bạn mong muốn, nó dễ hơn. Và phần thứ hai là chúng ta sẽ có gì ạ? Chúng ta sẽ có cách điệu như sau. Ví dụ chữ này tôi sẽ biến hoàn toàn thành chữ in hoa một cách như sau này, nhìn này. Các bạn biến thành in hoa bằng cách là chọn vào text, chọn vào type, chọn vào trên cây và chúng ta chọn vào in hoa. Đây là từ chữ thường thành in hoa đấy. Và từ chữ in hoa này có thể trở thành chữ thường được không? Đúng không ạ? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi có thể trở thành chữ thường được bằng cách tích vào đây và chọn vào chữ thường được không ạ? Hiểu cái này chưa ạ? Có nhiều người đánh xong rồi mới bảo là ôi bị quên mất, em muốn biến thành chữ in hoa để được không ạ? Thì đây các bạn chọn vào text cho tôi, chọn vào in hoa. Và trong cái giá trị thì các bạn đã quá làm quen với cái thiết kế của chúng ta. Đầu tiên là cái này rồi, chúng ta nhìn thấy chưa, chữ Sala của chúng ta đã có rồi. Và cái này chữ của tôi thì hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ y ngắn. Nếu mà muốn chọn nó không quá khác biệt thì hãy chọn cho màu này. Nhưng màu này tôi lấy từ da người này, nhìn thấy chưa, lấy từ da người, thu nhỏ xuống. Và hãy chọn cho tôi một giá trị như sau. Ví dụ tôi đặt đúng khoảng không như này được không các bạn? Đó, đặt đúng khoảng không nhưng không ảnh hưởng đến hòa bình của thế giới là được rồi. Được chưa? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Hoặc là các bạn có thể làm với giá trị là giảm giá thì các bạn có thể chọn lựa những cái như thế này, đặt vào đây và khoảng không của tôi làm nha. Thì trong trường hợp này các bạn lưu ý cho tôi nhá. Khi để làm này để muốn nhấn nhé cái phần hình ảnh đằng sau ấy, chúng ta muốn nó nổi bật lên cái chữ của chúng ta có hai cách. Một là bạn sẽ phải tạo viền, có nghĩa là nguyên tắc đặt chữ trên nền ảnh thì phải có viền, đúng không ạ? Nào, nhưng mà trước khi mà đặt vào thì tôi cũng phải đặt cho nó là vào giữa của cái khổ giấy đã. Nhìn nha. Chọn đối tượng số 1.
giữ ship chọn đối tượng số 2 có phải là chọn căn chỉnh không ạ? Và nhớ này, đối tượng nằm gốc thì phải làm sao phải tích thêm một lần nữa. Sau đó các bạn sẽ chọn cho tôi căn giữa. Được chưa? Cấp độ thứ hai các bạn đã học quen với cái lệnh như sau, đó là Ctrl C và Ctrl B. Còn nhớ Ctrl C Ctrl B không ạ? Cả lớp mình còn nhớ Ctrl C Ctrl B không? Là copy xuống dưới đối tượng đúng không ạ? Nhìn này, chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl B là copy xuống dưới. Và đã là xuống dưới rồi thì tôi sẽ chọn cho nó một cái viền luôn được không ạ? Tôi sổ xuống, tôi chọn vào đây, số viền của tôi là số 5. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi không ạ? Có nhìn thấy cái hình viền đó gì ạ? Nhưng thực chất của này nha, tôi kéo ra cho các bạn xem đó là gì. Đây là hình số 1 là không có viền, và cái hình số 2 là có viền. Có đúng không ạ? Có nhìn thấy này chưa? Và lúc này tôi chia sẻ cho các bạn biết rằng là hãy chọn cái màu nó bằng đúng cái màu của background. Màu đậm nhất của background là cái gì? Đây là kinh nghiệm thôi. Tại sao không phải chọn màu đen? Tại sao không phải chọn màu trắng? Mà hãy chọn thì cái độ ăn xong giữa cái chữ của chúng ta nó sẽ đẹp hơn. Tất nhiên nếu bạn chọn trắng và đen thì nó rất là nổi nhưng lại không được đạt hiệu quả được. Nhìn này, y ngắn, hãy chỉ vào cái khu vực màu đậm của cái background của chúng ta. Có nhìn thấy màu này chưa? Và với cái màu này các bạn sẽ thấy là đây là màu gì? Đỏ đậm. Và cái viền của chúng ta là không có gì đúng không? Còn nhớ này không? Bây giờ tôi được quyền là đảo giữa gì? Nét và viền cho nhau được không ạ? Hình và viền cho nhau được không ạ? Thì lúc này các bạn để ý cho tôi này. Các bạn để ý nhìn nhá. Hôm trước chúng ta học một lệnh là Shift X này, có nghĩa là gì? Màu chúng ta đang là màu đỏ đậm. Viền chúng ta đang là không có gì đúng không? Chúng ta Shift X cách đổi cho nhau. Viền sẽ là màu đậm và hình sẽ không có gì. Nhìn nhá. Nên là cái lệnh mà chúng ta đi qua nó dùng rất là nhiều trong thiết kế đồ họa. Tôi đã cho bạn viết Illustrator chúng ta làm tốc độ cực kỳ oách luôn. Shift X. Có nhìn thấy viền này chưa? Và cái viền này tôi được quyền là tăng giá trị lên rơi tầm khoảng số 4. Nhìn chưa? Ok. Tôi đã có viền xong. Và cái viền này tôi được quyền làm sao? Chọn đối tượng số 1, giữ Shift tôi chọn vào đối tượng số 2. Và muốn đối tượng nào làm gốc thì có phải tích thêm một lần nữa không? Thì lúc này có phải đây là căn chỉnh bằng Align, chọn vào đây và có thể ấn vào Shift F7 được không các bạn? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Thế là đã có chữ này vào giữa nhau này. Có nhìn thấy vào giữa nhau chưa? Nhưng cái chữ dưới viền nó to ra thì nó nhìn thấy nhiều thôi. Vậy thì cái viền này bạn có thích không? Hay là cái viền này bạn thấy là nó nhỏ quá thì bạn được viền to. Nên nếu chúng ta làm sai, tôi thề cho các bạn biết, nếu đầu tiên tôi học, nếu làm sai tôi sẵn sàng tôi làm lại. Nào các bạn nhìn này, tôi tích vào cái này và tôi tăng giá trị nó lên rơi tầm khoảng làm sao hả? Tích vào số 8 thì tự khắc nó sẽ làm sao to hơn rất nhiều, nhìn to hơn rất nhiều chưa? Và sau khi làm xong tôi sẽ chọn vào số 1. Đây là 100 chiêu thức được áp dụng cho dân về quảng cáo bảng biển rất là nhiều. Có nghĩa là khi thiết kế bảng biển ấy thì ở ngoài kia ấy thì khách hàng người ta hay thích cho anh nó nổi lên xong cho đằng sau có một cái ảnh, nhưng mà thực ra là cho vào nó bị tranh chấp nhau. Nên vì vậy tôi mới dùng giá trị tương phản để tôi làm điều đó đấy ạ. Chọn vào 1, chọn vào 2, tích vào đây một cái nữa thì chúng ta chọn vào đối tượng gốc của nhau bằng Align, bằng công cụ Shift F7. Còn nhớ Shift F7 chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng tôi sẽ chọn vào căn vào giữa theo trục nằm dọc và căn vào giữa theo trục nằm ngang, thì tất nhiên hai đối tượng này sẽ vào giữa nhau. Nhưng bình thường tôi thật cho bạn biết tôi làm tôi không bao giờ kéo ra, bởi vì sao? Tôi làm cho chính tôi và tôi làm cho khách hàng, tôi không phải là đi núp đi làm cái dạy. Các bạn hiểu chưa? Nhưng tôi phải kéo ra để cho các bạn hiểu. Cấp độ thứ hai, các bạn nhớ một điều rằng cho tôi là khi chọn phông chữ dành cho thời trang thì người ta sẽ chọn những phông có chân và có nét thanh và nét đậm. Bạn có thể bắt gặp những cái dòng này nó liên quan đến mỹ phẩm, thời trang, làm đẹp, spa đều dính hết. Và bây giờ xu thế của nó lại dùng thêm một cái loại phông nữa là phông viết tay kết hợp với phông này. Cực kỳ nhiều luôn. Nhá. Nhưng trước khi học về thiết kế thì phải nhớ một điều rằng cái bài hôm trước tôi dạy cho các bạn đó là chữ phải căn vào giữa của nhau đã. Mình ngay ngắn đã. Chứ đừng có nhiều bạn mới học làm non tôi ngoằn chữ này, nhưng mà thực sự nó cực kỳ xấu. Làm xấu bạn được kỹ thuật nhưng lại không được cái giá trị là chấp nhận xã hội. Đó, các bạn hiểu chưa? Chỉ có khách hàng trả tiền mình thì mình mới chấp nhận thôi. Sau này nếu một ngày nào đó đẹp trời mà khách hàng trả tiền cho mình cái xấu thì có nghĩa là cái xấu được nên ngồi. Và chúng ta sẽ theo cái xấu, được chưa? Chứ đừng có nói là lúc ấy chúng ta nói là ơi vậy cái này nó mới đẹp, cái này không.
Bạn nhầm đấy, khách hàng thì chúng ta có cực kỳ nhiều tư duy về việc cái đẹp cái xấu đấy. Chúng ta cứ nghĩ là họ không có nhưng mà họ có rất là cao. Tiếp theo phần thứ hai của tôi là gì? Tôi sẽ chọn vào 50% và lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái phông chữ, đó là gì? Tích vào đây. Phông chữ này rất hay dùng, đó là Roboto. Nhìn ra Roboto chưa? Hai là các bạn chọn vào UTM Evo. Nhìn chưa? Cái phông này là phông gọi là dân thiết kế nào cũng dùng. Nó trở thành đại trà, nó trở thành cơ bản. Và lúc này tôi nói cho bạn một cái tư duy, đó là gì? Kết hợp giữa phông gì? Có chân và phông không có chân. Có hiểu đoạn này không đã? Và lúc này các bạn cũng tương tự như vậy cho tôi chỉ cần chọn vào phím Y ngắn nhá, phím Y ngắn này. Chỉ thẳng vào cái vị trí của cái tay này để lấy được cái màu. Tôi không lấy màu trắng. Tôi sẽ thu nhỏ cái hình này lại và tôi sẽ đặt vào đây. Các bạn nhìn thấy cái của tôi chưa? Đây, tôi sẽ đặt nha. Trong trường hợp nếu mà bạn sinh ra ở cái chỗ như thế này, bạn lưu ý cho tôi mấy cái việc như sau. Một, bạn có thể đẩy cái tông màu này lên một độ nữa. Nhìn thấy sáng hơn chưa? Thế là được rồi. Nhìn đến 50% là ngon lắm rồi. Cách thứ hai, bạn có thể kết hợp lại cái cách của tôi nữa đây. Vậy thì cái ọp này của tôi sẽ chọn vào giấy. Cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào Y ngắn. Tôi chỉ thẳng vào cái này để lấy được cái giá trị ọp, nhưng phông chữ đang chọn vào dày. Bạn có nhìn thấy nét dày không? Nhìn nét dày chưa? Và cái này thì chúng ta có thể đặt sát bằng đây được không ạ? Nhìn thấy chưa? 50% của chúng ta là ọp của chúng ta, được chưa? Hoặc ọp 50%. Được chưa? Ok, tích vào đây một cái nữa. Và chúng ta sẽ thu nhỏ lại, miễn sao nhé, miễn sao này. Khoảng cách của cái chữ này trên và xuống dưới nó là chính là như này. Đây là phương pháp số 2 làm an toàn là như này. Và lúc này trong quá trình khi làm thì tôi sẽ tạo ra một giá trị an toàn, đó là gì? Tương phản giữa chính và phụ. Thì cái này là đậm rồi thì cái này phải là nét mảnh. Nhìn nhá, vẫn là hai phông, chỉ có phông trên và phông dưới rồi. Nhưng phông dưới tôi sẽ phân tầng như sau, là phông này, cái phần ọp đấy tôi sẽ chọn nó nét mảnh. Các bạn hiểu cái nét mảnh của tôi không ạ? Và tiếp theo một lần nữa, các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Tôi có 50%. Và sau khi đã có một lần nữa thì tôi sẽ đặt vào cái này. Tôi lại chọn vào UTM Evo, Enter. Và cái này hoàn toàn tôi sẽ để nét mảnh hết. Và riêng cái này thì tôi sẽ làm sao cho nó thu nhỏ lại. Và màu cái này các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu, đó là màu đỏ. Được không ạ? Hoặc các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu nó sáng hơn. Y ngắn chỉ vào đây. Nhưng nó nhỏ nên là nó sẽ không nổi bật được. Yên tâm một điều như thế đi ạ. Để chờ chúng ta đặt vào đây. Ở đây người ta sẽ có hai cái giải pháp cho các bạn lựa chọn. Một, bạn sẽ vẽ cho tôi một cái miếng ở đây, dưới đây, nó bằng chiều ngang của thiết kế của chúng ta. Nhìn thấy không ạ? Và cái này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, đó là màu đỏ. Và đặt cho tôi giá trị 50%. 50% là giá trị opacity rồi. Nhìn thấy không ạ? Cấp độ thứ hai là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào, cho xuống dưới một nấc đi. Thì các bạn có nhìn thấy cái điều mà tôi mong muốn là cái này không ạ? Cho xuống dưới này. Thì có phải cái chữ này chúng ta nổi trên nền này được không ạ? Đặt vào giữa đây được không em? Tiếp theo phóng lên một tí nữa, chúng ta kỹ tính hơn, đó là gì? Chúng ta sẽ đặt vào vị trí này và chúng ta đặt xuống đây. Cái này là sẽ đặt vào đây, chọn 1 này. Giữ ship chọn 2 này. Chọn vào căn chỉnh và đối tượng giữa này, có phải thích vào đây không ạ các bạn? Vào giữa theo trục làm dọc, vào giữa theo trục vòng ngang, nhìn này, chọn 1, chọn 2, tích vào đối tượng làm gốc này. Tích vào đây đúng không? Tích vào đây đúng không? Thấy à? Chuẩn không? Nhưng thực chất của bản chất của cái việc thiết kế này của chúng ta là gì ạ? Tất cả mọi thứ là đều theo hình chữ. Các bạn có thấy giống hình chữ nhật không? Và cái này thì có phải là hình chữ nhật không các bạn? Đúng không? Thiết kế của chúng ta có phải là xếp chữ theo hình chữ nhật này không ạ? Có to nhỏ khác nhau thôi. Ok, tôi bỏ qua cái này đi. Cái phần số 3 của các bạn là gì? Các bạn có thể chọn cho tôi một cái giải pháp nữa, đó là gì? Chúng ta có thể chọn vào vị trí là tạo ra một cái nét vạch ở giữa. Ví dụ phân cấp giữa cái giá trị này tôi sẽ tích vào đây.
Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Cái này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu đỏ cờ để phân tầng giữa cái vị trí hình 1 hình 2 của chúng ta đây. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta sẽ có một cái chữ họp này, thế là chúng ta đã có được cái vị trí là chúng ta tạo ra một phiên bản giảm giá theo cách như thế này. Từ cái phiên bản này người ta có thể tạo ra một cái phiên bản thứ hai, các bạn có thể copy cái này. Bạn sẽ kéo sang phần này cho tôi thiết kế. Và lúc này chúng ta sẽ xóa bỏ toàn bộ tất cả cái việc thiết kế này đi. Tôi sẽ bỏ đi, tôi chỉ đến lấy nền thôi. Đây là phương án là chúng ta tạo ra bố cục từ hôm trước chúng ta đã vừa họp xong. Phần này các bạn hãy chọn cho tôi giải pháp đó là gì ạ? Chúng ta chọn một cái hình khác liên quan đến cô gái đó. Ví dụ đây là một cái hình thứ hai để tạo dáng này. Các bạn nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn vào đây, tích đúp cho các bạn xem. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ cầm đối tượng này và đưa thẳng vào trực tiếp trên AI của chúng ta và thả thẳng vào đây thì nó tự ra tạo ra copy ảnh quá to. Các bạn có thấy là cái mà khi kéo như này nó bị một cái hạn chế không ạ? Là khi đưa vào nó to quá lại phải mất công Ctrl trừ. Chúng ta phải làm cái nhiệm vụ này thu nhỏ lại. Và chúng ta sẽ làm sao ạ? Nhiệm vụ của chúng ta lại phóng to ra một tí nữa. Chúng ta sẽ phóng to ra một tí nữa vào đây. Thấy chưa? Với một cái hình như thế này các bạn nhớ cho tôi một điểm như sau là tôi sẽ vẽ một cái hình như này nhá. Ctrl C, Ctrl F thì có phải tôi sẽ đẩy lên trên như này được không? Tôi tạm thời tôi để một cái màu xanh cho lên trên tất cả. Và với cái màu xanh này tôi giảm độ 50% đi để cho các bạn nhìn. Cái lệnh này thì chúng ta đều biết rồi đúng không ạ? Tiếp theo phần thứ hai chúng ta đã học vùng cụ A. Tôi tích vào đây một điểm. Nhìn này. Tôi sẽ đẩy lên đây và tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ đẩy xuống đây. Có được không ạ? Tôi tạo ra sự vắt chéo được không ạ? Tại vì bố cục cho thể thao thì mình có thể chọn theo vắt chéo được mà, để cho nó khỏe mạnh hơn. Đặc biệt là chủ đề về thể thao, giày thể thao người ta có thể làm như này. Và sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn này, đây là cái khung mà. Nên là tôi sẽ tăng giá trị 100% lên, chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2, chúng ta ấn vào Ctrl số 7. Có phải tạo ra cái này không? Còn bây giờ chúng ta sẽ làm cái nhiệm vụ sau là cái chữ này của chúng ta sẽ copy ra đây và tôi sẽ chọn vào vị trí này, nhìn này. Các bạn sẽ chơi trò xuống dòng cho tôi. Nhìn xuống dòng chưa? Chúng ta sẽ chơi trò là cái này xuống dòng này được không ạ? Và tôi xuống dòng nhiều lần cái này. Ví dụ, nhìn nhá. Đây ạ. Có được như này không ạ? Và cái này các bạn có thể chọn như này được không ạ? Các bạn để ý cho tôi là sau khi tôi chọn xong cái chữ xuống dòng này, tôi được quyền căn chữ theo sang trái. Và cũng có thể căn sang bên tay phải để nó sẽ sang bên này được không ạ? Và cũng có thể là chọn vào căn vào giữa được không ạ? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này, bắt đầu tôi sẽ co giãn giữa các dòng này. Nhìn này. Nhìn nhá. Đây là các dòng với nhau. Dòng trên và dòng dưới này. Chúng ta co giãn bằng cách nào? Ví dụ tôi đặt vào đây là chắc chắn được rồi này. Các bạn có thể đặt như này được không ạ? Các bạn hiểu ý tôi chưa? Có nghĩa là cái khoảng không này tôi sẽ thu nhỏ lại. Ok, tích đúp vào cái người này, phóng to ra một tí để làm sao cái người nó sẽ nằm ở bên khu trái của tôi như này được không ạ? Cho nó hình nó đẹp hơn và thậm chí là có thể là chiếm một tí tay. Một là ăn thì ăn hẳn, hai là không có ăn. Có nghĩa là cái tay của chúng ta đấy, chúng ta đừng có rất dính này, nó rất khó chịu nhá, cái cánh tay nó sẽ chạm mép này. Ok, chúng ta từ đây tích vào đây, các bạn nhìn này của tôi chưa? Ok, sau khi làm xong cái này tôi sẽ chơi một cái việc như sau nào. Để muốn điều chỉnh khoảng cách giữa dòng trên và dòng dưới của thiết kế, chúng ta ấn vào biểu tượng như sau, đó là Ctrl T. Còn nhớ Ctrl T chưa? Ctrl T chính là bảng bật cái công cụ của tách lên trong AI để điều chỉnh. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là dòng trên và dòng dưới này, nhìn thấy chưa? Sổ cái này xuống đang chọn là 73 là auto này, nhìn thấy chưa? Còn một cái cách thứ hai nữa là gì? Bạn sẽ làm một cái nhiệm vụ như sau. Sổ này xuống chọn vào, nhìn thấy chưa? Sát nhau chưa? Lên trên xuống dưới này, sát nhau này. Có nhìn thấy dòng trên dòng dưới chưa? Thế nha, chúng ta sẽ đi vào thiết kế của thời trang thì chúng ta sẽ phải làm những cái biện pháp như thế này. Đây ạ. Và lúc này chúng ta cũng có một cái cách thứ hai nữa là gì? Chúng ta sẽ chọn vào đối tượng đó và giữ chặt phím Alt. Yeah. Ấn nút lên trên và xuống dưới của cái mũi tên ấy là lên trên chính là như này, là sát vào này, nhìn chưa? Và xuống dưới là như thế này này. Có thấy không ạ? Lên trên xuống dưới chưa?
Đó các bạn thấy không ạ? Và lúc này sau khi đã cho lên trên xuống dưới xong thì tôi được quyền làm sao? Tôi sẽ phóng to cái hình này ra, tôi sẽ phóng to hết cỡ lại được như này được không ạ? Các bạn nhìn thấy hình này của tôi chưa? Và lúc này các bạn có thể cho một cái giãn ra một cách là ấn vào đây nó giãn ra, và lúc này tôi sẽ làm sao thu nhỏ hình này lại cho các bạn. Thế là cái cấp độ của tôi đã hoàn thành được cái phần bên tay trái cho các bạn rồi. Và bên tay phải của chúng ta nó sẽ có cái phần gì 50% họp 50% tôi đặt vào đấy được không ạ? Cho lên trên tất cả. Cái này sẽ chọn là màu trắng cho tôi. Được chưa? Cái này các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Tôi sẽ để toàn bộ căn hết bên tay trái, và cuối cùng là cái này chúng ta quên mất, chúng ta lại copy như này không giữ nguyên cái cũ cho lên trên. Cái này sẽ là màu trắng, cái này sẽ đặt vào vị trí ở giữa nha. Bố cục dọc thì có thể chơi một cái trò như này cho tôi. Và tiếp theo thì giữ phím Alt và đẩy vào đây cho tôi một lần nữa là copy cho lên trên, và cũng chọn màu trắng luôn. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Và với cái biểu tượng này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái, ví dụ có nhiều người ta làm như này, vẽ một cái màu, chả chết ai, chọn một cái màu và kéo cho nó một cái opacity, được chưa? Cho xuống dưới này, cho xuống dưới một nấc. Đấy, các bạn có thấy rằng ngày tức nó sẽ rõ hơn. Và cái này các bạn như thế này chưa? Cái này tôi sẽ đẩy vào đây được không? Chọn 1, chọn 2, tích vào 3, chọn vào đây được không ạ? Và cái này các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ đẩy xuống như này được không ạ? Nhìn cái này của tôi chưa? Và để muốn tạo hình ra một cái giá trị khác biệt thì các bạn có thể chọn vào đây và chọn vào thử multi xem đấy nhá. Nhìn này multi, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy đậm màu chưa? Nhưng lại không được đẹp, bằng cách là bạn có thể đặt vào đây cho tôi. Nhìn này. Và cái này các bạn có thể đẩy sang bên tay trái được không ạ? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy về cái cách tạo hình cho thiết kế của chúng ta là có những cái cách như thế này. Và chúng ta được quyền tạo ra những cái phong cách về thiết kế bằng cách là nhìn thấy cái điểm chỗ này chưa? Bạn có nhìn thấy những điểm chỗ này không ạ? Chúng ta có thể mở ra một cái thiết kế bằng cách tích vào đây một điểm như này. Nhìn chưa? Sau đó bạn hãy chọn cho tôi một cái giải pháp cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi copy sang bên này một tí, thu nhỏ lại. Và cái này tôi giảm opacity bằng 50%. Nhìn thấy không ạ? Để cho nó sinh động mà. Rồi các bạn thấy không ạ? Và tiếp tục bên này cũng tương tự như vậy, tôi giữ phím Alt, tôi copy bên này sang bên này. Và cái này tôi đổi màu đi, y ngắn tôi chỉ vào đấy. Nhìn chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm sao giữ phím Alt, tôi copy vào đây một lần nữa, thu nhỏ lại. Bởi vì nó chỉ là chi tiết phụ cho thiết kế của tôi thôi. Và tiếp theo một lần nữa thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nét vạch ở giữa. Có phải vẽ một cái ô vuông như này không ạ? Nhìn chưa? Và cái nét vạch ô vuông này các bạn có thể chọn vào hòa trộn overlay để làm sao trùng với màu. Nhìn thấy chưa? Có thể chọn là sáng hơn được không ạ? Chọn màu trắng nhá. Đấy, nếu overlay không sáng được thì bạn sẽ quay trở lại màu trắng cho tôi. Không cần phải hòa trộn gì hết. No mờ, và kéo cái này giá trị lên tầm khoảng 50% thôi. Thấy chưa? Cần thiết nữa thì các bạn có thể tạo cái gì? Có nhiều người thích nó điệu đà tí, ok, tích vào hình. Thì trong cái công cụ phím ma hôm trước tôi đã dạy cho các bạn là gì? Tôi tích vào cái điểm này và tôi được quyền vo góc này được không ạ? Các bạn hiểu cái cách mà tôi làm chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra phiên bản thứ hai, nó đơn giản hơn, nhìn thấy đơn giản hơn chưa? Và cũng như vậy tôi muốn tạo ra một sự nhấn nhá cho việc thiết kế của chúng ta thì bằng cách nào bây giờ? Nhìn nhá, các bạn có thấy là cái khung của tôi như này không? Khung ảnh của chúng ta đã cho vào cái hình vắt chéo của chúng ta rồi. Bây giờ chúng ta làm cách nào để nó đưa ra này, nhìn này, các bạn nhìn vào đây, quét qua này, kéo ra ngoài cho các bạn xem này, ấn vào phím F này, F nữa này, Ctrl Shift H để chúng ta nhìn thấy toàn bộ này, và tích phóng to lên này. Các bạn có nhìn thấy không ạ?
ít nhất nó phải chỉnh chu đã có gì hiệu ứng đâu, chả có gì hiệu ứng cả, nó chỉ là cái cách cho vào và mình đặt chữ thôi. Đấy, chữ thì hôm nay tôi dạy cho bạn căn giữa và làm sao đúng theo hình hộp, đúng không? Và nó có gì? Chữ có chân và không chân, có thể đặt sang trái, đặt sang phải, đúng không? Cái này là đặt từ trên xuống, cái này có thể đặt như này được không ạ? Nhìn này chưa? Rồi tiếp theo này. Vậy cái hình này các bạn nhớ nhá, cái hình của chúng ta khi làm ra, đây khi làm ra đây, chúng ta cho ảnh chui vào rồi thì chúng ta có thể làm cho ảnh chui ra được không ạ? Tôi giữ phím Alt, tôi copy ra một hình mới. Và với cái hình mới này các bạn nhớ nha, tôi sẽ chuột phải chọn vào nó thì ở đây nó sẽ có biểu tượng là Alt Ctrl số 7, chính là cái này, là cho ảnh chui ra. Cũng tương ứng với lệnh là gì? Object. Tương ứng với cái gì ạ? Chọn vào Clip Hình Mark và chọn vào Alt Ctrl số 7. Có thấy lệnh vừa rồi tôi vừa nói chưa? Người ta khi muốn trở thành cái người mà làm về tất cả các loại bố cục thì hãy bắt đầu từ những cái bố cục cơ bản trước. Và những cái bố cục cơ bản vẽ ra nó phải có tính ứng dụng, có nghĩa là đưa ảnh đưa text vào khu vực nào, mà chỉ là bảng màu thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, tôi tích vào đây một cái. Và lúc này sau khi ảnh đưa ra thì tôi sẽ vứt bỏ cái này đi, thì có phải cái hình của chúng ta là dạng tồn tại, dạng không có màu và không có viền không ạ? Chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu đỏ nhá. Tôi sẽ đi theo tông màu mà. Tôi sẽ chọn vào đây. Nhìn chưa? Và tôi thu nhỏ này xuống được không ạ? Và bây giờ có thể cho nó xuống dưới được không ạ? Chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2. Trong trường hợp này tôi khuyên các bạn hãy dùng chiêu thức này cho tôi. Chọn vào 1, chọn vào 2, chọn vào cái nền này. Nhìn chưa? Cho xuống dưới tất cả thì có phải xuống dưới cả cái đối tượng này không ạ? Đây là kinh nghiệm thôi. Các bạn thấy không ạ? Chứ chẳng nhẽ này cho cái này xuống dưới xong lại thích vào cái này cho xuống dưới nữa thì có phải là cũng thế không ạ? Trong khi đó thì chỉ còn làm một lần thôi, nên là kinh nghiệm người ta làm nó khác nhau nhá. Này nhìn này, lúc này tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ đẩy lên đây để chọn. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn đối tượng này, Tuấn, và Ctrl C và Ctrl B, tôi sẽ đẩy lui ra một tí và giảm một độ đi, thu nhỏ lại một lần nữa. Có phải nó sẽ ngắn dài như này không ạ? Và tôi sẽ đặt đúng bằng hình này được không ạ? Và riêng cái này thì tôi sẽ chọn vào cái gì? Chọn vào đây. Các bạn hãy chọn cho tôi giá trị 50%. Các bạn biết rồi đúng không? Ok, chúng ta tích vào đây một cái. Hoặc các bạn có thể chọn vào đây 30%. Đây là sẽ gần với những cái giá trị bạn làm những cái poster cho thời trang theo cái phong cách đơn giản thì bạn sẽ dùng cái này. Và cái chiêu thức này thì các bạn nhớ một điều rằng tất cả những cái đường vắt chéo, ví dụ cái này nó vắt chéo nhỉ, ok, vậy thì tôi có thể cầm cái điểm này, nhìn chưa? Và tôi có thể nôi ra được đây như này được không ạ? Giữ shift nhé, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy chưa? Có thể chéo như này được không ạ? Được mà. Có ảnh hưởng gì đâu ạ? Được chưa? Sau khi đã có xong cái này xong thì có phải tôi có được cái hình này không ạ? Nhìn chưa? Và tất nhiên là sau này chúng ta học hòa trộn nữa thì nó sẽ còn đẹp nữa. Ok, tôi sẽ tích vào đây. Đó, có thể là không cần cái này thì tôi có thể bỏ cái này đi. Ok, xong. Thì lúc này tôi đã giới thiệu cho các bạn về cái phương thức số 2 của thiết kế của chúng ta. Nếu mà các bạn thấy là cái này nó to quá, các bạn có thể được tuyến chọn vào 1, chọn vào 2, chọn vào 3, chọn vào 4 và chọn vào cả cái này 5 và thu nhỏ cái này xuống một lần nữa để cho nó thoáng hơn. Tại vì mình làm nên mình cũng phải nhìn, chứ làm mà không nhìn vứt, không phải là cái gì mình vẽ ra cũng là xuất sắc đâu ạ. Nha. Ok, có thể là đạt như này và tất nhiên là chúng ta sẽ đạt như này. Ok. Và các bạn nhớ một điều rằng cái phông chữ này nếu các bạn chưa thấy hài lòng, các bạn hãy chọn cho tôi một phông chữ có chân khác. Ví dụ chúng ta có những cái phông chữ khác được mà, có nhiều phông đẹp mà, nhìn thấy chưa? Tròn trịa có, đây phông viết tay Ctrl C nhưng nét nó mảnh hơn một tí, có nét thanh nét đậm nhưng lại mảnh hơn một tí. Ok, chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào đây Ctrl V và cái này thì các bạn nhìn thấy chưa? Nét thanh nét đậm. Chọn vào đối tượng và y ngắn chỉ thẳng vào đây lấy được cái hình của chúng ta, nhưng chữ lúc này chúng ta sẽ điệu hơn. Nhìn này, cái này chưa? Tôi sẽ giữ phím gì? Bỏ cái này nhá. Thử xem có đẹp không nhá. Giữ phím Alt. Còn nhớ phím Alt là có giãn dư dòng chưa? Giữ phím Alt đẩy lên nha, được không ạ? Được chưa? Trông nó vuông hơn rồi, ok. Tiếp theo hãy chọn cái này cho tôi một giá trị, đó là gì? Màu gì? Bạn sẽ bắt gặp cái phông chữ này ở gặp rất nhiều chỗ Việt Nam về thời trang. Kể cả bên nước ngoài người ta có luôn. Phông to. Làm sao ạ? Chọn vào đây. Kéo được không ạ? Cầm vào đối tượng đó và kéo nhẹ được không ạ? Và cái này đẩy nuôi vào trong được không ạ? Này, các bạn hãy nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã được xong. Được không ạ?
Thì đây là một cách. Hiểu cái này chưa? Thì đây chính là cái cách mà chúng ta tạo ra, và lúc này chúng ta sẽ liên quan đến phần chất liệu nhá. Các bạn nhìn này, tôi kéo ra dài như này, có giống Stanley không các bạn? Giống Stanley không? Giống, em chưa? Màu này tôi không thích màu này mà tôi thích chọn vào màu tím được không các bạn? Màu tím này phải là tím đậm hơn nữa được không ạ? Nó phải cùng tông với nhau. Thấy chưa? Xanh tím nhá. Đây, chọn đây. Rồi bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn về phần chất liệu tiếp theo này. Để muốn làm chất liệu cho một thương hiệu thì việc đầu tiên có phải là từ một cái hình không? Ok, bạn sẽ lấy thư viện cho tôi bằng cách như sau. Cách lấy thư viện của chất liệu, chọn vào biểu tượng quyển sách. Có nhìn biểu tượng quyển sách không? Thứ hai, các bạn sẽ chọn vào cho tôi đó là cái chữ liên quan đến chữ gì? Pattern. Các bạn sẽ nhìn thấy chữ pattern này chưa? Cái này các bạn lên trên mạng search pattern và cái vector đầy luôn. Trên Illustrator nó cho miễn phí. Pattern chưa? Và tích vào pattern thì nó ở đây nó có classic cho các bạn. Đây. Nó có cái cơ bản trước. Và lúc này sau khi chọn cơ bản xong thì bạn tích vào đây cho tôi một cái thì ngay tức cái bảng chất liệu của chúng ta là đầu tiên là đen trắng này. Các bạn có nhìn đen trắng không? Các bạn muốn nhìn kỹ hơn hãy chọn vào cho tôi sâu cái này ra ở dạng theo. Nhìn đây này chưa? Chọn này to hơn chưa? Ok, tích vào đây to hơn nữa không? Có thích nhìn này không ạ? Có nghĩa là các bạn thích kiểu gì nó cũng chơi được chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nhá. Nguyên tắc của độ vật liệu thà bao giờ cái background phải nhân làm 2. Tại vì một cái là màu tổng quan chung mà, còn một cái là chất liệu riêng mà. Đây, tôi nói cho bạn biết là về cái cách mà không nhân bản nhé. Nhìn này, tôi tích vào đây một cái. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Và sau khi tích một cái xong thì tôi tích vào đây một cái, nhìn này, tích vào đây một cái. Các bạn có thấy bị biến mất không? Tích vào đây bị biến mất không? Bởi vì nó nhận cả cái miếng đấy là cái gì? Chất liệu rồi mà. Thì làm gì có cái màu chung ở dưới nữa đâu. Tôi vẫn muốn là giữ màu chung mà vẫn phải có chất liệu vào. Thì có phải nguyên tắc của chất liệu rồi bao giờ cũng phải làm sao ạ? Phải nhân làm 2 không ạ? Các bạn ghi đi điều kiện của nhân bản vật liệu, đổ cho vật liệu vào background phải là gì? Nhân làm 2. Nhân làm 2. Tí tôi cho xem các bạn lượng bài tập để tạo bố cục từ cái này. Hôm qua tôi vẽ khoảng 10 mấy cái. Để cho các bạn về các bạn luyện nhá. Không lại đến lúc mà chúng ta không luyện thôi. Nào. Các bạn nhìn vào đây. Vậy thì trước khi nhân bản thì có phải chúng ta ấn vào lệnh là Ctrl C và Ctrl F không ạ? Cái này tôi sẽ chọn là cùng màu như y ngắn chỉ vào đây, lấy hai cái màu giống nhau, tím nhau giống nhau chưa? Hoặc cái này thì bên này sẽ chọn là đỏ đậm đi. Y ngắn chỉ vào đây đỏ đậm thì chưa? Một cái đỏ đậm, một cái xanh đậm được chưa? Hoặc các bạn có thể chọn vào tím này thì các bạn có thể chọn là một là chơi tương phản là theo kiểu dạng như này. Rồi, màu này hơi khiếp luôn. Nhìn chưa? Ok, tiếp theo này. Xanh nó có vẻ đẹp hơn. Tiếp theo nhá, các bạn để ý cho tôi này. Ctrl C và Ctrl F có phải nên nhân bản không ạ? Nhân bản xong tôi được quyền ấn vào đây một cái là chất liệu. Thì lúc này khi ấn chất liệu xong thì tôi phải phóng to cho các bạn nhìn. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này có dấu chấm không? Nhưng cái dấu chấm này nó là màu đen. Nên là bạn dùng opacity nó sẽ không có giá trị. Ví dụ như này thì nó chỉ là ghi thôi. Giảm độ đi là một ghi mà. Thì toàn bộ tất cả những cái vật liệu mà các bạn tạo ra như thế này, cái hình này có sẵn rồi thì các bạn hãy chọn cho tôi đó là gì? Hãy dùng hòa trộn, nó sẽ đẹp hơn. Ví dụ tôi hòa trộn làm sáng ảnh. Nhìn sáng ảnh chưa? Thì lúc này bạn mới được quyền chọn cho tôi một cái màu giảm độ đi. Câu chuyện nó như này. Các bạn có thấy là giống như là có chất liệu chưa? Chất liệu chấm chưa? Cái chấm này các bạn nhìn này, khi in to chúng ta mới nhìn thấy. Còn chúng ta nhỏ thì chúng ta không nhìn thấy nhá. Tích là Ctrl trừ này. Các bạn có thấy là vật liệu tôi đã có chưa? Đúng chưa? Vật liệu này bỗng nhiên là tôi đã thấy là hơi bé. Thì làm cách nào bây giờ? Tôi sẽ tích vào đây một cái nữa. Thì các bạn thấy vật liệu to lên chưa? Và đã là nguyên tắc của vật liệu thì không bao giờ được lấn át hình chính. Không được tranh chấp hình chính. Nó chỉ là có tác dụng là làm ra cái chất liệu cho nó sang trọng. Nó đỡ bị cái background chúng ta bị đơn điệu. Bởi vì chúng ta chưa dùng một tí gì liên quan đến ảnh cả. Nên các bạn nhìn đây cho tôi sẽ chọn vào giá trị rơi tầm khoảng thấp xuống tí nữa 16%. Nhìn thấy chưa? Chúng ta nhìn này. Các bạn có nhìn thấy vật liệu chưa?
Phóng to nữa cho các bạn xem. Đúng không? Rồi tiếp theo bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Nếu không thích bạn lại tích vào to lên, to lên, to lên nữa. Nhìn thấy to nhiều kiểu chưa? Đây là vật liệu nhá. Các bạn nhìn thấy vật liệu chưa? Này còn to và đi nhỏ xuống này. Nó cũng có này. To và đi nhỏ xuống. Tích vào đây. Tích vào đây. Nhìn chưa? Và tích vào đây. Chuyển từ trái qua phải này. Giống như da rắn này. Nhìn chưa? Nó rất nhiều vật liệu cho các bạn lựa chọn. Đây là thư viện có sẵn. Nếu bạn thích bạn giữ lại. Còn nếu không thích chúng ta next qua. Next qua có phải là dạng kẻ này không ạ? Nhìn dạng kẻ chưa? Có thể được quyền chọn vào dạng kẻ như này không ạ? Nhìn chưa? Cái loại này thì không thể dùng cho cái giá trị về thời trang này được, mà sẽ dành cho những hộp quà hay dùng những cái tượng kẻ đấy trông nó sẽ chỉnh chu ngăn nắp hơn, hoặc những cái sản phẩm của các bạn tùy theo như này, độ kẻ to hay kẻ nhỏ. Có nhìn thấy không ạ? Nhìn rất là nhiều loại kẻ chưa? Có nghĩa là bạn thích thì bạn giữ lại, còn không thích thì bạn next qua nhé. Ở đây nó có nút next, nút back này, nhìn chưa? Ok, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy tôi có nhiều vật liệu không ạ? Thiếu theo nữa là tôi sẽ next qua một cái nữa thì tôi có vật liệu này, độ nhám này. Các bạn có nhìn thấy cái chất liệu này của tôi không? Và cái này tôi không dùng với giá trị hòa trộn nữa mà tôi sẽ dùng cái giá trị hòa trộn là gì? Multify. Các bạn nhìn thấy Multify thì cái chất liệu này, nhìn này cũng là chất giấy, nhưng chất giấy của chúng ta có những cái gạch như này. In ra nhìn thấy nhá. In ra sẽ thấy khác biệt đấy. Các bạn có thấy này của tôi chưa? Ok, và chúng ta có thể được quyền chọn rất nhiều loại chất liệu khác nhau cho thiết kế của chúng ta. Nhìn thấy chất liệu chưa? Gạch lung tung này. Thấy chưa? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái gạch của tôi chưa? Đây nha, tôi sẽ bỏ cái này đi cho cái này màu nó tươi lên tí cho các bạn dễ nhìn. Nhưng bình thường tôi sẽ không để từ tươi như này đâu nhá, nhìn thấy chưa? Ctrl C, Ctrl F, chọn vào một cái màu. Có nhìn thấy chất liệu này chưa? Và chất liệu này tôi sẽ dùng hòa trộn, nó là Multify. Đây, chất liệu đây. Có thấy nhìn nó rõ không ạ? Nhưng mà nhìn như này thì trông nó rất xấu, thì mình mới giảm cái độ này xuống này. Có nghĩa là có chất liệu nhưng mà không thể để rõ được nha. Sau này mà khi mà các bạn làm chất liệu này, ok, chúng ta tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây rất là nhiều thể loại ô vuông khác nhau, chất liệu chéo trái phải, nhìn ô vuông như chưa? Nó đẹp mà. Có nghĩa là bạn in một cái cạc visit ra nhưng mà mình lại không có chất liệu, chỉ là giấy thôi thì trông lại bị thô. Nhưng khi có chất liệu vào nó lại cực kỳ sang trọng đấy. Rồi tiếp theo, bạn thích bạn giữ lại, không thích lại next qua. Nó nhiều loại mà, next vào đây. Có loại màu được không ạ? Tích vào đây một cái. Có loại này được không ạ? Nhưng không phải cái loại nào cũng dùng. Tôi cũng nói cho các bạn biết luôn, không phải loại nào cũng chơi được. Và tất nhiên là trong quy trình khi dùng vật liệu thì tôi khuyên các bạn hãy dùng cho tôi giá trị về hòa trộn nó phù hợp. Ví dụ multi hay là shortline. Nhìn chưa? Nhưng em có thấy shortline thì cái màu này nó sẽ gặp vấn đề không ạ? Đấy, bởi vì do chất liệu đó next qua một lần nữa thì ở đây nó có vật liệu thứ hai, vật liệu thứ ba, như mình nhìn màu chưa? Chán chết, chứ cái này chỉ dùng multi phát là nổi ngay. Đấy, tiếp theo next qua một cái nữa. Đấy có rất nhiều chất liệu và tất nhiên mình có thể tạo ra chất liệu mà. Đúng không? Bởi vì đây là chỉ là thư viện thôi, chúng ta đang học được cái này. Ok, tiếp theo. Next qua. Nhìn chưa? Che cứ trúc các kiểu. Làm giấy dán tường cũng có luôn. Hiểu chưa? Ok, hiểu cái đoạn này chưa đã? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ liên quan đến phần tiếp theo, đó là gì? Sau khi đã làm xong, bạn chỉ cần tắt cái file này, chất liệu đi thì lúc này nó đã hiện đây hết đây rồi. Có nghĩa là những cái vật liệu nào bạn dùng thì nó sẽ chui hết vào bảng màu cho các bạn. Và lúc này bạn chỉ cần chọn cho tôi thao tác là chọn là cái background, dùng cho nó hòa trộn là bao nhiêu %. Hiểu cái đoạn này chưa? Rồi nhá, bây giờ tôi sẽ nói cái cách này. Cách đưa một đối tượng làm vật liệu. Thì đầu tiên bạn hãy chọn cho tôi một cái hình có sẵn. Ví dụ chúng ta có thể chọn một cái hình xoáy như này được không ạ? Tôi vẽ một cái nét có độ tương phản so với cái nền. Ví dụ cái nét của các bạn đó là gì? Tôi vẽ một cái nét này, giữ shift tôi vẽ ra đây. Và cái nét màu của đối tượng này tôi sẽ để là một cái màu tím gì ạ? Đây ạ, tôi sẽ để một cái màu tím như này được không ạ? Chọn một cái màu, tôi sẽ để một cái màu tím như này. Tím sáng hơn, hồng đi. Xanh sáng hơn tí này như này được không? Các bạn có nhìn thấy cái nét này của tôi chưa? Và cái nét này nếu mà chưa đủ sáng thì bạn hãy chọn cho tôi một cái nét sáng hơn. Đây, tôi sẽ đưa bạn nha. Thấy nó sáng hơn chưa?
Tại vì tôi đang chọn cho bạn là tôi vẽ ra trực tiếp về cái này nhá. Bạn có một con cá thì nó sẽ là con cá, bạn có một con cua sẽ là con cua. Có nghĩa là cái hình này nó sẽ được vẽ trực tiếp trên phiên bản có gì AI của chúng ta. Nhớ nhá, vẽ trực tiếp trên AI. Và để muốn biến cái này trở thành vật liệu thì chỉ việc làm sao ạ? Cầm cái này ném một phát vào ô. Cầm cái này ném vào ô màu cho tôi là biến thành vật liệu. Được không ạ? Đơn giản chưa? Bạn biết cái hạt cà phê không ạ? Sau này bạn có một hạt cà phê, bạn ném một phát vào thì nó cũng trở thành vật liệu, và đổ một phát vào nó được vật liệu luôn. Nhìn nhá. Lúc này tôi cầm này tôi kéo ở đây được không ạ? Các bạn có nhìn thấy tự nhiên tôi có vật liệu chưa? Đấy, vật liệu đấy. Sổ này xuống cho nhìn nhá, nhìn này, đây, dùng hiện nhìn này, kéo xuống nhìn thế này chưa? Vật liệu to ra chưa? Và khi đã có vật liệu rồi thì tôi có thể được quyền tích vào đây và tôi thay thế nó được không ạ? Tích nhá. Nhìn này, tôi tích vào đây thay thế này, x này. Nó chỉ đổ vào mảng màu thôi nhá. Các bạn nhớ là nó phải chỉ đổ mảng màu đây, chứ có nhiều bạn là tích vào đây nét mà đổ như này nó sẽ không ra. Bởi vì nó đi theo viền. Các bạn hiểu cái này chưa? Muốn thay đổi vật liệu thì phải nhớ là phải chọn là mảng màu, bởi vì cái này là mảng màu mà. Rồi. Tích vào đây nhá, nhìn này. Các bạn nhìn thấy cái hình tôi có nhìn được gì không ạ? Bởi vì độ mờ quá yếu. Và thứ hai, dùng hòa trộn đang là bị làm sao? Multi đúng không? Tôi chỉ một độ mờ cho các bạn. Có nhìn vật liệu tôi vừa ốp xong chưa? Bạn vẽ một con ốc, bạn có thể cho như này. Bạn vẽ một con cá thì nó cũng được vào như này. Có nhìn thấy hình này của tôi không? Và sau khi đưa vào vật liệu thì lúc này chúng ta được quyền chọn hòa trộn, đó là overlay. Nhìn thấy overlay chưa? Và màu chưa đủ độ đậm thì các bạn hãy tặng cho tôi một giá trị là sổ xuống và kéo cho nó mờ dần đi. Tôi nhìn thấy cái vật liệu tôi sẽ mờ dần vào đây đúng không ạ? Nhưng tôi phải kéo sáng lên để cho các bạn nhìn thôi. Thì lúc này khi đưa vật liệu vào nó sẽ xảy ra vấn đề như sau. Cái thể vật liệu của chúng ta có thể là bị thô quá, bị to quá hoặc bị nhỏ quá. Thì lúc này chúng ta mới đưa ra cái cách điều chỉnh cho nó, là cách điều chỉnh độ to nhỏ của vật liệu. Có nghĩa là biết cách đưa vào rồi đúng không? Thì bây giờ sẽ là cách điều chỉnh vật liệu như sau. Các bạn ghi đi cách điều chỉnh vật liệu. Để muốn điều chỉnh được vật liệu, chúng ta ấn vào công cụ như sau. Một, ấn vào đối tượng đã. Tích vào đối tượng. Nào, nhìn nhá, nhìn này. Tích vào đối tượng được chưa? Bước số 2, các bạn tích đúp vào công cụ SC cho tôi. Nhìn thấy công cụ này chưa? Được ký hiệu là chữ gì? Chữ SC đúng không? Ấn là scale đây, nhưng tích đúp vào. Tích đúp là tích mấy lần ạ? 2 lần đúng không? Xong chưa? Tiếp tục nha. Bạn tích đúp vào đây cho tôi cái. Thì có phải lúc này nó sẽ sinh ra một cái bảng về cái form dáng của đối tượng như này không ạ? Nhìn form dáng nhá, 100% là giữ nguyên rồi. Đây là form dáng 100% đây. Và ở đây thì các bạn nhớ cho tôi một cái biểu tượng, đó là transform object. Cái transform object này nếu bạn vẫn để nguyên như này thì bạn thu nhỏ này xuống thì cái chất liệu và cái hình này cũng nhỏ đi. Nhìn nhá, cái khung hình của chúng ta là cái này này, cả bằng cái background này. Tôi sẽ thu nhỏ cho bạn xem. Các bạn có thấy là cả chất liệu và khung nhỏ lại không ạ? Tôi nhìn thấy chất liệu và khung nhỏ lại chưa? Mà trong khi đó tôi muốn là gì? Chất liệu nhỏ thôi, còn cái khung vẫn giữ nguyên chứ. Cái khung nó chính là cái khung thiết kế của cái sản phẩm của chúng ta mà. Thì các bạn nhớ này, để muốn nhỏ vật liệu thôi mà không nhỏ cái khung bên ngoài thì phải bỏ transform object đi. Bỏ transform object thì nó này, chất liệu thấy bé chưa? Chất liệu thấy bé chưa? Các bạn có thể được quyền cho chất liệu nó to lên được không ạ? To lên được không ạ? Hơn 100 là to hơn đúng không? To lên này được không ạ? To chưa? 150 mấy rồi? 157 rồi. Thấy chưa? Vậy thì chúng ta có thể điều chỉnh vật liệu bằng cách là cho to nhỏ. To lên và nhỏ xuống của vật liệu. Lưu ý bỏ thuộc tính transform object.
là cái form dáng ấy thì giữ bỏ đi, không được chọn vào nó, là mình chỉ điều chỉnh bên trong thôi. Rồi tiếp theo, xong chưa? Vậy bây giờ tôi hỏi bạn nhé, cái này là đối tượng chúng ta vẽ ra, vậy chúng ta có hay vẽ logo không? Các bạn hay vẽ logo không ạ? Vậy thì đôi lúc người ta muốn tạo ra cái background bằng logo, có thể được không? Ok, tôi sẽ ấn vào File. Tôi sẽ ấn vào Ctrl O cho các bạn xem một cái nhé. Ctrl O này. Chúng ta sẽ chọn một cái logo. Logo. Ở đây nó có logo của cái Gia Đoàn Phát. Đây, logo nó nằm ở trên đây. Đúng rồi, logo nhá. Thấy chưa? Nội thất AT IDE. Đây, ok, tôi tích vào đây. Tôi sẽ chọn cho các bạn file thiết kế. Ok, tôi sẽ ấn vào Ctrl O và tôi tiếp tục tôi chọn vào đây là file thứ hai. Nhìn thấy không ạ? Thì đây là những cái tín hiệu của cái logo của các bạn thôi. Các bạn có thể chọn vào cho tôi giải pháp như sau. Rồi tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ một cái logo. Tôi đẩy ra ngoài như này được không ạ? Nhìn logo này chưa? Và lúc này tôi được quyền chọn cho nó một cái màu. Nhìn thấy màu chưa? Tôi copy toàn bộ cái logo sang Ctrl C sang file thiết kế. Coi như đấy là một công ty thời trang đi. Được chưa? Vậy tôi hỏi bạn nhé, cái hình này của tôi đã được xong rồi. Cái này tôi đã được xong rồi, tôi phải thu nhỏ lại được như này được không ạ? Và trước khi mà tôi copy ra thành 3-4 cái logo thì các bạn có thể chọn vào phương pháp như sau. Ví dụ có những người ta không muốn cho chữ Anh Tuấn nữa mà chỉ có một cái tín hiệu này thôi, thì tôi có thể được quyền là tôi tạo hình bằng cách là tôi copy lên như này. Dùng phím O và lật rất khoát thì có phải xuống như này không ạ? Đúng chưa? Rồi tiếp theo quét qua cả hai cái này, ấn vào Ctrl G là group này. Sau đó lại ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên và xoay như này được không ạ? Các bạn có thấy là tín hiệu của tôi bỏ ra như này được như này không? Và sau khi đã có này xong thì tôi được quyền làm sao thu nhỏ lại đấy. Nhìn này, giữ phím Alt tôi thu nhỏ lại cái thằng số 2. Thu nhỏ như này được không ạ? Cái này phải đặt dạng module nhá. Ở trong các trường về mỹ thuật người ta có thể tạo ra module cho các bạn. Và cái này tôi sẽ giảm độ đi, là gần thì to và xa thì phải nhỏ, là mờ thôi. Tôi chọn là 50%. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ quét qua đây và tôi lại đặt lên đây một tí nữa. Ví dụ đặt như này. Tôi sẽ thu nhỏ lại một lần nữa. Và cái này của tôi sẽ phải làm gì? Tôi sẽ chọn vào 30% được không các bạn? Nhìn thấy không ạ? Và sau khi đã có cấp độ rõ, vừa và nhỏ thì tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng đó và đưa nó vào nó phù hợp. Có nghĩa là có nhiều người thì đưa thẳng vào xong rồi tự ngồi chỉnh đúng không? Nhưng tôi sẽ đưa nó vừa luôn. Thì có phải đợi phải chỉnh không ạ? Được chưa? Lúc này các bạn chỉ việc làm sao ạ? Cách đưa một đối tượng vào. Đây có phải là vẽ ra không ạ? Tự vẽ ra đúng không? Bạn quét qua cái này cho tôi và kéo một phát thẳng trực tiếp vào trong cái bảng ô màu. Nhìn thấy cái vật liệu tôi có chưa? Và lúc này sau khi vật liệu có xong thì chúng ta sao? Cái này là cũng đăng ký bản quyền, người ta có thể chơi cái này được. Đóng dấu đấy ạ. Chọn vào đóng dấu dễ không? Nhìn này, chọn vào đây. Và lúc này chúng ta chỉ cần chọn vào đây thôi. Có phải là cái này tôi có vật liệu chưa? Nhìn vật liệu tôi chưa ạ? Nhưng vật liệu này tôi xây dựng từ logo của tôi. Vậy tôi hỏi bạn, sau này bạn làm một cái menu cho một cái cửa hàng quán ăn Nhật chẳng hạn, thì có phải là chúng ta sẽ phải kiếm những cái con cá, con cua gì đó đóng dấu được không ạ? Làm như này nó ra tính chất đúng không? Một cái card visit của các bạn mà lại có những cái biểu tượng vẽ là rau củ quả thì có phải là cho đồ ăn không? Nhưng người ta vẽ bằng nét. Và ví dụ người ta kiếm một cái cốc cà phê được không ạ? Và tại sao lại có cái điều đấy? Cửa sổ em. Chúng ta sẽ chọn vào phần down đó. Chúng ta sẽ chọn vào mặt đen trắng. Đây tôi cho các bạn xem. Ok, tôi sẽ back lại. Tôi kéo cho các bạn background cơ. Và background này của tôi nó có đen trắng. Này, các bạn nhìn hôm trước tôi ngồi tôi phải tự soạn này. Tôi hỏi bạn cái này có thể làm chất liệu được không ạ? Được quá thì
Có nhiều người muốn lấy cốc cà phê, có nhiều người muốn lấy cái này cái nọ, đúng không? Có nhiều người muốn lấy cá này, nhìn thấy cá chưa? Ok, tôi sẽ đưa con cá là vào chất liệu cho các bạn xem, để các bạn có thể hơi hướng là ví dụ bạn làm cho một cái sản phẩm bao bì nhãn mác cho bún đậu mắm tôm, đúng chưa? Vậy thì chúng ta phải có lá gì, lá chuối chẳng hạn. Nhưng cái này người ta sẽ vẽ bằng tay thì chúng ta một nó có thể kiếm ở trên mạng, hai là chúng ta có thể chơi ra. Cái này có thể dùng giống quán cà phê không? Tôi thấy các bạn quán cà phê cộng hay có kiểu vẽ này, vẽ bằng tay ấy, xong rồi dạng như tranh khắc gỗ. Ok, tôi tích vào đây cho các bạn xem. Tôi kéo thẳng trực tiếp vào trong cái phiên bản của cái gì đấy à, được cái này đúng phong cách của khắc gỗ gì nữa. Nào bây giờ muốn đưa một cái hình vào, các bạn lưu ý cho tôi này. Hôm trước tôi đã nói cho các bạn là phong cách là để muốn biến một cái ảnh trở thành cái gì vector, đúng không? Thì cái ảnh ấy có phải to không ạ? To. Và thứ hai nó phải là gì? Có phải là đen trắng không? Thì cái này là đen trắng chưa? Nên các bạn biết tại sao mà tất cả những cái đối tượng mà muốn biến thành vector để người ta làm cho áo đồng phục hay cái gì đó thì nó phải là bản đen trắng nó mới ngon được. Nên là tất cả những cái giá trị người ta vẽ tay là đều có giá trị hết đấy. Chỉ vấn đề là mình có biết vận dụng không thôi. Được chưa? Ví dụ người ta muốn làm một cái cầu thủ bên nước ngoài nổi tiếng nữa, người ta biến thành đen trắng rồi biến thành nét, thì có phải người ta chơi ra thành vector người ta in áo được không ạ? Nào nhìn này, tôi sẽ biến cái ảnh này trở thành vector bằng cách như sau. Các bạn sẽ để ý cho tôi này. Tôi sẽ chọn phương pháp không phải là chơi ra. Nếu mà chơi thông thường như này thành đen trắng thì cái miếng màu ghi này của tôi biến mất. Nhìn thấy miếng màu ghi biến mất chưa? Các bạn có nhìn thấy miếng màu ghi tôi biến mất chưa? Ok, Ctrl Z lại. Nhưng bạn muốn lấy được những cái màu nhẹ như này thì buộc các bạn phải sổ cái này xuống cho tôi. Ở đây nó có giá trị 3 màu. Có phải là đen, ghi và gì? Trắng không? Ấn vào lên cái thử xem nó xem ra sao. Thì lúc này các bạn có thấy là ảnh tôi sẽ được như này. Nó có 3 màu luôn. Và sau khi đã có 3 màu thì ở đây nó lại còn một cái thuộc tính nữa cho các bạn, đó là gì? Có nhìn cái này không ạ? Đây là các bạn điều chỉnh cho các bạn là bạn muốn lấy nhiều màu hơn để nó chất lượng hơn thì ok, bạn tích vào cái kéo này cho tôi. Thì cái này nó sẽ tự chạy một lúc này, nhìn đây nó chất lượng hơn chưa? Tiếp theo này, kéo càng lên thì càng chi tiết của hình càng nhiều hơn chưa? Lên nữa. Thấy chưa? Ok, và sau khi đã chấp nhận với cái giá trị màu như thế này, bạn sẽ ấn vào chữ Expand cho tôi. Expand chính là biến cái ảnh trở thành vector. Và bây giờ bạn được quyền thay đổi màu sắc nó đúng nghĩa. Thích màu gì được màu đấy này. Tích vào đây cho tôi một cái. Và các bạn có thể nhìn thấy không ạ? Và lúc này chúng ta chỉ cần chuột phải chọn vào Ungroup. Tại vì khi mà biến thành vector thì nó tồn tại dưới dạng group. Nên bạn sẽ Ungroup này. Bạn tích vào cái miếng màu trắng này, bạn có thể xóa đi được không ạ? Nhìn thấy chưa? Miếng màu trắng này được chưa? Ctrl Shift H cho dễ nhìn này. Xóa đi. Tích vào đây, xóa đi, tích vào đây, xóa đi. Có thấy khó không? Nếu là để vụn như này khó không ạ? Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò là trong Inus nó có một cái lệnh rất hay. Đó là công cụ pháo hoa giống như đũa thần trong Photoshop đấy. Là chọn những thằng cùng màu. Vậy thì có phải tôi tích thẳng vào đây màu trắng này thì có phải chọn hết màu trắng không? Và xóa một phát đi. Nó giữ lại đó là gì? Màu đen và màu ghi thôi. Còn trắng xóa hết rồi. Và có phải là lúc này tôi có được cái hình này không ạ? Được chưa? Và phóng to cho các bạn xem. Và lúc này sau khi tôi đã có xong này, tôi được quyền cầm cái này Ctrl G ném một phát thẳng vào trong cái này được không ạ? Nhanh gì này, tôi phóng to cho các bạn. Phóng to, kéo vào thôi. Được chưa? Đây, chất liệu đây xong rồi. Và việc còn lại của các bạn là gì? Tôi sẽ kéo ra cho các bạn xem nhé. Gì đây? Tôi kéo một miếng cho các bạn nhìn này. Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên thành hai file đúng không? Đổ chất liệu thì bao giờ phải có hai đối tượng. Lúc này chúng ta tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy vật liệu tôi có chưa? Nhưng cái vật liệu này nó sẽ không nổi được trên này bởi vì lý do là nó sẽ không nhìn xuyên qua, nên là chính vậy người ta mới dùng cái giá trị đó là hòa trộn. Hòa trộn overlay, nhìn thấy overlay chưa? Tôi chọn cái màu dưới cho các bạn xem nhá. Cái này tôi kéo ra này, cái này tôi sẽ để một cái màu sáng hơn. Cái này tôi đặt vào đây này. Cái này 100% rồi, nhìn chưa?
Multi nhá, multi này, multi này. Nhìn vật liệu tôi chưa? Và cái vật liệu này tôi nói cho bạn biết là nó to quá, có nhìn đi thô không ạ? Thì người ta mới được quyền là tích đúp vào cây công cụ S xì giống như vừa rồi tôi vừa nói, tích đúp vào đây. Thì có phải tự nhiên nó to? Bởi vì lý do là chúng ta chưa bỏ cái này đúng không ạ? Bỏ chân object là chỉ điều chỉnh về vật liệu thôi. Nhìn thấy vật liệu chưa? Thấy chưa? Và lúc này tôi được quyền làm sao? Nằm chuột này xuống, nằm chuột xuống, tôi gõ vào đây là khoảng 40%. Có nhìn thấy chất liệu bé đi không ạ? Đấy, các bạn có thấy không ạ? Chất liệu chúng ta có thể tạo ra từ cái này, ấn OK và chúng ta sẽ chọn lá. Lúc này được quyền chọn M đi là bao nhiêu, đấy là việc của bạn. Các bạn chọn vào multi mà. Có hiểu cái này của tôi chưa? Nên hãy đi tìm rất là nhiều những cái màu đen trắng đây về để chúng ta làm rất nhiều trò rất là hay. OK, tiếp theo. Vậy thì lúc này tôi đã nói xong phần vật liệu của chúng ta đúng không? Bây giờ nếu mà chúng ta có một cái chữ được không ạ? Lúc này chúng ta sẽ có vật liệu thứ ba nữa là các bạn nhìn này, chữ của chúng ta tích vào đây, chúng ta đánh vào một cái chữ. Chữ này có thể là liên quan đến dầu gội đầu hay là tóc tai gì đó hay là thời trang gì đó tùy các bạn. Tôi sẽ để đầu tiên là màu đen. Tôi copy ra miếng thứ hai, tôi sẽ để là màu ghi. 50% được không ạ? Đây 50% đây, giống hệt như cái vừa rồi không? Giống hệt logo. Copy thứ ba là cho nhỏ lại tí nữa, chúng ta sẽ chọn vào 30% được không ạ? Đúng chưa? Và lúc này cầm cả cái này ném một phát vào vật liệu được không ạ? Nhìn chữ chưa? Chữ thành vật liệu rồi. Các bạn biết là cái trò mà rất nhiều công ty thích đóng dấu tất cả những cái phiên bản của mình làm ra. Và sau khi đóng dấu xong thì tôi hỏi bạn nha, tôi tích vào đây. Hoặc là tôi tích vào đây cho các bạn nhìn này, tôi đổ luôn cái chữ cho các bạn xem. Nhìn chữ của chúng ta chưa? Chữ chúng ta rất là mờ bởi lý do chúng ta đang dùng hòa trộn là overlay. Tôi chọn multi cho các bạn nhìn. Nhìn chữ chưa? Chữ này hãy giảm đi thì bắt đầu nhìn được. Nhìn này nó có xa gần này. Nhìn như chữ có xa gần chưa? Nhưng chữ này tôi thấy là hơi to quá, tôi lại điều chỉnh nhỏ lại bằng công cụ S ý. Tích vào đây. Có phải là bỏ chăn phó dây không? Là năn chuột xuống này không ạ? Nào bây giờ phải tích vào hình, đã quên mất. Phải tích vào hình thì mới làm được. Tích vào S ý. Nhỏ chưa? Nhìn thấy chữ bé gì chưa? OK, thì tăng to lên hay nhỏ xuống đến cho mình được chưa? Rồi. Bây giờ có một cái điều nó khoai hơn một tí nữa, đó là gì? Tôi muốn chỉnh cái vật liệu tôi có độ xoay. Chỉnh to nhỏ đúng không? Bây giờ chỉnh độ xoay, các bạn ghi đi cách chỉnh xoay. Nên là cái việc mà sau này khi thiết kế xong ấy, mình phải chỉnh vật liệu rất là nhiều thứ luôn. Cái thứ ba tôi sẽ làm cho bạn chữ kim cương nhá, các bạn nhìn nhá. Chữ kim cương, chữ ngọc. Thế có phải đi kiếm viên kim cương về gắn vào bên trong không? Đúng không? Nhưng vấn đề là phải kiếm một quả kim cương nó không có nền, nó là PNG. Bởi vì vật liệu của chúng ta thứ ba đó là nhận ảnh vào là vật liệu mà. Có đúng không? Nhận ảnh vật liệu chưa? Rồi OK, tích vào đây. Để muốn nhận vật liệu theo độ xoay, bạn tích vào công cụ đối tượng đã. Số 1 là phải tích đối tượng. Bước 2 tích vào công cụ R. R là xoay. Nhưng cũng giống như đối tượng công cụ là to nhỏ thì bạn tích đúp vào công cụ R. Tích đúp vào công cụ R. Tích đúp vào công cụ R. Nào, tích đúp nhá. Tích đúp thì nó mới ra. Còn không tích đúp nó không ra. Nhớ tích đúp là tích 2 lần chưa? Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ở đây cho tôi một cái biểu tượng là cũng có transform object. Có nghĩa là nếu mà chúng ta bỏ cái thuộc tính transform object này đi thì chỉ xoay vật liệu bên trong thôi. Còn cái khung bên ngoài là hình chữ nhật đấy, giữ nguyên. Có nhìn thấy phần transform object không ạ? Nó giống hệt như vậy, nó chỉ khác nhau xoay thôi. OK, chúng ta tích vào đây một cái. Chúng ta có thể xoay theo cấp độ của người khó tính, đó là ấn nút lên trên và xuống dưới bàn phím là tăng giảm 1 độ.
Có nhiều người ta muốn xoay theo đúng chiều của thiết kế đây, xoay theo một độ chưa, xuống dưới này xoay được mà. Vật liệu tôi có thể xoay được theo chéo như này được không ạ? Rồi các bạn biết là người ta làm giấy gói hàng đó, cái này làm giấy gói hàng đấy. Các bạn biết làm cái bao bì nhãn mác cho một cái sản phẩm về giày không? Người ta hay đóng dấu logo họ trên một cái giấy trắng đấy để người ta làm giấy nót, thì cái này có thể làm được điều đó. Nên tôi nói cho bạn biết là làm đến đâu chúng ta sẽ ứng dụng đấy, và tôi nói luôn cái ứng dụng cho các bạn để các bạn làm. Đó, lên trên xuống dưới này. Còn nếu mà bạn muốn mà tăng giảm mà theo kiểu nhiều độ thì bạn giữ ship cho tôi là tăng giảm 10 độ. Có nghĩa là giữ ship, ấn nút lên trên là 10 độ, 20 chưa? Ấn phát 30 chưa? Ấn phát nữa 40 chưa? Có nghĩa là cái này là 10 độ một khi giữ ship. Còn buông ship ra thì chỉ tăng giảm 1 độ thôi. Được chưa? Tí để điều chỉnh cấp độ 3 mới gọi là khác biệt ạ. Tất cả những cái này được áp dụng cho bài hôm trước để chúng ta làm cái bố cục chúng ta nó có nhiều cái màu sắc hơn thôi. Hôm trước chúng ta dùng mảng bệt đúng không? Là màu bệt đúng không? Thì hôm nay dùng chất liệu cho tôi. Nhưng hãy chọn chất liệu nó phù hợp. Bài này mới gọi là khó. Chứ còn nếu mà chúng ta không suy nghĩ thì làm gì có chuyện. Không có đâu. Làm đồ họa là chúng ta sẽ bỏ thời gian ra, bỏ tâm huyết ra để chúng ta nghiên cứu về nó thì chúng ta mới đạt được. Đây ạ, được chưa? Tiếp theo nhá. Vậy thì lúc này tôi đã nói cho bạn về hình rồi, về chữ rồi. Còn bây giờ là về ảnh đúng không các bạn? Đúng không? Nhưng trước khi đấy tôi sẽ dạy cho bạn điều chỉnh cấp độ 3. Các bạn ghi đi cách điều chỉnh cấp độ 3 về vật liệu. Tôi sẽ mạo muội, tôi sẽ kéo cái này lui xuống một tí. Tôi sẽ mạo muội, tôi dùng phím in ngắn là tôi chỉ vào đúng cái màu đậm của nó, được chưa? Thành Stanley đấy. Tiếp theo tôi sẽ làm cái việc thiết kế cho các bạn, đó là vật liệu nhá. Lúc này chúng ta sẽ chọn một cái công cụ. Ví dụ rồi, tôi sẽ chọn một cái biểu tượng liên quan đến hình tròn chẳng hạn. Tôi vẽ đây. Nhìn hình tròn chưa? Bạn nào chưa biết chọn hình tròn hãy tích và giữ chuột trong cái tam giác nhỏ này. Có nhìn thấy tam giác nhỏ này chưa? Bạn tích và giữ chuột một lúc thì nó sẽ xuất hiện cái này. Và bạn chọn tròn. Và tròn như này để muốn vẽ được thì phải giữ shift. Được không ạ? Rồi, xong. Cấp độ thứ hai của chúng ta là gì? Chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu liên quan đến màu đỏ. Nhìn thấy đỏ chưa? Và bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái nguyên tắc như sau là tôi sẽ tạm thời tôi biến cái này trở thành viền. Màu đây và viền đây, chúng ta ấn vào Shift X. Có nhìn thấy thành viền chưa? Shift X là đảo giữa màu và viền cho nhau mà. Và trong cái thiết kế của chúng ta nó có một cái rất hay, đó là gì? Trong AI chúng ta dùng phím A. Chúng ta quét qua một điểm bên tay trái, nhìn thấy chọn một điểm bên này chưa? Chúng ta được quyền xóa nó đi bằng Delete. Thì nó còn là cái điểm bên này thôi. Có nghĩa là xóa một nửa hình tròn đấy. Các bạn nhìn đây, đây nhá, nó có 4 điểm đúng không? Chúng ta quét qua một điểm bên này, nhìn thấy điểm bên này chưa? Xóa đi bằng cái Delete này thì có phải nó chỉ còn một nửa bên này không ạ? Hiểu cái này chưa? Ok. Và sau khi đã có cái điểm này rồi, tôi để quyền cầm cái này tôi ném vào vật liệu được không ạ? Cầm vào ném vào vật liệu thôi. Nhìn thấy cái bu này của tôi chưa? Và cũng tương tự như vậy, bây giờ tôi sẽ chọn cho bạn xem nhá. Background này, Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên. Có phải đổ vật liệu thì phải copy không ạ? Sau khi đổ xong thì bạn sẽ nhìn này, tôi tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Có phải tạo ra những cái biểu tượng như này không ạ? Và lúc này các bạn nhớ cho tôi một điều như sau. Thực ra cái nguyên tắc của đối tượng này nó giống như viên gạch hoa của các bạn đang dẫn dưới nền này. Các bạn nhìn thấy những ô nó xếp liền với nhau chưa? Thì nó chính là cái này. Các bạn nhìn thấy tôi vẽ ra một cái khung này. Các bạn có thấy là cái này nó chính là một cái ô gạch không? Xong lại xếp ô gạch thứ hai chỗ này không ạ? Ok. Vậy thì để muốn điều chỉnh tùy biến thì bạn sẽ làm một cái nhiệm vụ như sau, đó là tích đúp thẳng vào vật liệu cho tôi trong bảng màu. Tích đúp thẳng. Để làm gì? Chú ý vào bên trong. Nhìn chú vào trong chưa? Thì lúc này tôi nói cho bạn biết nhé, ở đây nó có một cái nguyên tắc như sau. Chúng ta có thể thu nhỏ lại bằng cách này, nhìn này, đây là vật liệu chúng ta, tôi kéo ra đây nhỉ. Tôi có thể copy được không ạ? Giữ phím Alt copy được như này không ạ?
Nhìn chưa? Thì nó cũng nhân bản đúng như vậy cho chúng ta luôn. Thì có phải được nhai không? Và chúng ta có thể giảm độ đi được không ạ? Thì nó cũng giảm độ, tích đúp ra màn hình cho các bạn xem. Có nhìn thấy chất liệu tôi chưa? Cái này là chuyên gia làm vải hoa. Đó. Chuyên gia làm những giá trị về họa tiết hoa văn của thổ cẩm đấy. Nhìn thấy chất liệu này chưa? Ok, tiếp theo tích đúp vào nhá. Thì lúc này tôi lại không thích copy ra như kiểu như vừa rồi nữa, mà tôi có thể xóa đi được không? Xóa đi thì phải trở về thế này không? Trong cái phần vật liệu của chúng ta, đầu tiên tôi đang chọn đó là phong cách xếp ô gạch. Nhìn xếp ô gạch chưa? Đây nhìn cái ô này chia ra. Chúng ta sổ cái này xuống một tí nữa thì ở đây nó xô lệch sang trái với xô lệch sang phải. Và tích vào đây cái thì nó sẽ xô lệch như này này. Cái này sẽ là vào giữa của cái này, của hai cái này. Nhìn chưa? Đây là xô lệch sang gì? Sang trái phải. Nhưng nếu mà chúng ta chọn xô lệch xuống dưới thì ngay tức nó sẽ trở thành vảy cá. Các bạn có nhìn thấy không? Xô lệch xuống dưới như trên này thì có thành vảy cá này không? Và bạn tích đúp ra màn hình thì có phải trở thành vảy cá này không? Vẽ lại, nếu mà chúng ta vẽ lại này rất là khó nếu mà chúng ta vẽ trần bên ngoài. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn và tôi sẽ tích đúp vào trong. Tôi sẽ chọn đối tượng này, nhìn chưa? Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên. Tôi giữ phím Alt, tôi thu nhỏ lại một tí. Và giữ Shift đúng không? Tôi sẽ cầm cái nắp vào đây được không ạ? Có nghĩa là copy trực tiếp trong cái file thiết kế của chúng ta. Và tôi được quyền chọn vào giá trị 50% được không ạ? Nhìn thấy chưa? Nhìn thấy cái chất liệu của chúng ta chưa? Cái này bạn yên tâm một điều rằng là làm cho nhà hàng Nhật này tôi sẽ làm được nhá. Với chất liệu sóng xiếc này tôi làm ra được. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn này, tôi tích đúp thêm một lần nữa cho các bạn xem. Đó là tôi được quyền chọn vào đây Ctrl C và Ctrl F và tôi thu nhỏ được nha các bạn. Alt Shift thêm một lần nữa. Và lúc này cái này nó cũng tự thêm cho các bạn nhìn, tôi sẽ cầm tôi kéo đây được không ạ? Và tôi gõ vào đây là 30% được không ạ? Và cái cuối cùng bạn có thể tự vẽ thêm một cái hình mới trong cái này được không ạ? Nhìn tôi vẽ vào chỗ này chưa? Các bạn có thấy là tất cả chỗ đây đều vẽ đúng chính xác chỗ đây không ạ? Vậy thì logo có thể làm được điều này không ạ? Logo có thể đóng vào một chỗ xong rồi mình tự copy chỗ khác cũng copy theo không ạ? Nó được mà. Và thậm chí nó có thể xoay được không ạ? Bạn xoay nó cũng xoay theo. Làm cái gì nó cũng làm theo cho các bạn. Ví dụ bạn thích vào đây, bạn quét qua cả cái này, đúng không? Thì các bạn có phải là chọn ở đây xoay như này không? Các bạn có thấy nó xoay chưa? Nó cũng xoay chưa? Có nhìn thấy vật liệu xoay chưa? Ok, như này thì có phải xoay như này không? Thì tích đúp ra màn hình thì bạn sẽ nhìn thấy vật liệu tôi đã xoay. Thấy chưa? Người ta làm vải, chuyên gia in vải ấy, nếu bạn nào theo con đường mà in vải cuộn, càng nhiều cuộn ấy, bên trên liên nghiệp đấy, nó sẽ có một cái đội chuyên gia in vải như này thì có thể là làm ra những chất liệu này. Cái này có thể làm ra gạch men được không các bạn? Gạch men, gạch hoa được không ạ? Đấy nha. Nên là chúng ta có thể làm ra rất nhiều trò trong trường này. Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò là có thể là ứng dụng cái thiết kế như sau. Tôi chọn vào file, tôi chọn vào phần plate. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi đến một cái thiết kế, đó là gì? Tôi sẽ chọn vào ổ thư viện. Tôi sẽ chọn vào đây nội dung của cái vật liệu. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng một cái chúng ta chọn vào trang sức. Trong phần trang sức thì chúng ta lăn chuột xuống và tìm. Có nhìn thấy cái biểu tượng hình này không ạ? Cái này các bạn có đồng ý với tôi đây là ảnh không ạ? Thì nhớ nhá, riêng cái thứ ba là nguyên tắc để muốn ảnh làm vật liệu thì ảnh phải cắt đường link. Có nghĩa là cái này các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng tôi có vạch chéo này màu xanh không ạ? Có nghĩa là nó vẫn còn đường link. Mà muốn cắt đường link thì có phải ấn vào embed không? Và nhớ các bạn chưa ạ? Tích vào đây. Và lúc này tôi nói cho các bạn biết rất hay chỗ này, tôi chỉ chọn một cái thôi, tôi kéo một phát vào đây thì có phải trở thành vật liệu tôi là chính là cái hình tròn vừa rồi không ạ? Tôi nhìn hình tròn tôi kéo vào chưa? Nó giống hệt như đối tượng bình thường nhưng chẳng qua cái này là ảnh thôi. Vậy ví dụ nếu mà chúng ta làm một viên ruby được cắt xung quanh là chúng ta kéo vào đây được không ạ? Và việc còn lại của các bạn là gì? Chúng ta hãy tạo ra một phong cách, tiếp vào đây một tí, chọn vào đây. Đã giờ chơi trò này chưa? Tôi sẽ nhân bản này làm 2 nhá. Cái số 1 này tôi có thể được quyền chọn cho nó một cái màu.
Nhưng trước khi chọn màu tôi sẽ chọn một cái màu đậm. Ok, chọn màu đậm. Chọn màu xanh đậm được không ạ? Bước 2 tôi muốn đổ vật liệu, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì có phải có hai cái này không? Tôi đổ luôn cái viên này, hình của cái này nó chui vào như này đúng không ạ? Thì có phải cái viên kim cương của tôi nó sẽ được dàn như này trên như này chưa? Nhưng các bạn có thấy là cái viên kim cương chúng ta bị to quá không? Nên người ta mới sinh ra một cái trò đó là gì? Tích đúp vào công cụ S để làm gì? Điều chỉnh được to nhỏ đấy. Thì có phải bỏ transform object đi không các bạn? Nó chỉ điều chỉnh vật liệu trong thôi, còn cái gì? Bên ngoài nó phải giữ nguyên chứ. Có đúng nhỉ à? Rồi. Tiếp theo phần thứ hai này, cái vật liệu của chúng ta tôi muốn xô lệch được không ạ? Thì có phải tích đúp cả vào cái này thì có phải nó tạo xô lệch không? Đây là xếp đúng viên gạch hoa chưa? Tôi sẽ chọn xô lệch sang trái, xô lệch sang phải xuống dưới như này được không ạ? Để nó xô ne nhau được không các bạn? Có hiểu đoạn này chưa? Ok, cái đoạn này tôi muốn là thu nhỏ lại một tí như này để làm gì? Tôi thu nhỏ cái hình này để nó có khoảng cách, khoảng hở nhau giữa cái viên kim cương đúng không ạ? Và lúc này tôi tích đúp ra màn hình thì có phải nha, kim cương bắt đầu tôi to quá, S thì lại chỉnh lại một lần nữa. Nhỏ chưa? Sau khi làm xong tôi ấn ok. Tôi đã có số làm theo hình kim cương rồi. Đây tôi kéo ra ngoài cho các bạn nhìn. Chẳng có cái nền dưới là các bạn chọn này. Các bạn này nếu chọn cái nền này là màu nâu, cái này các bạn đặt lên đây. Và việc còn lại có phải là cái này sẽ trở thành cái viền được không ạ? Thì bây giờ đang làm màu thì ấn Shift X cho tôi thành viền được không ạ? Viền này hơi bé quá, chọn vào số 5 được không ạ? Và cái này các bạn đặt cho tôi vào đây được không ạ? Hiểu cái này chưa? Và cái viền này muốn biến thành vàng không? Còn nhớ cái biểu tượng hôm trước tôi gửi cho cái vàng ấy chưa? Ok, Shift X. Cửa sổ E. Chọn vào biểu tượng là cái vàng đó là cái này đúng không? Có phải tích đúp cái này không? Có phải ra vàng này chưa? Ctrl C. Copy sang file thiết kế của chúng ta là Ctrl V. Chữ mà cho cái đội mà làm theo kiểu hình thức là giờ vàng rồi cái gì vàng đó giảm bao nhiêu giờ, ok làm để này. Thì có phải đây là cái viền không? Tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây thì có phải nó sẽ ăn theo cái này không? Để muốn chữ của chúng ta nhận theo cái vàng như thế này thì buộc chữ phải convert. Còn bình thường ấn vào nó sẽ là đen thui ấy. Thì bạn ấn vào Ctrl Shift O để biến chữ trở thành đối tượng thường. Mà là đối tượng thường rồi thì dùng phím Y đi chỉ vào. Ăn chưa? Các bạn có đồng ý với tôi lúc này cái vàng của tôi đang là bị sao ạ? Nó là hình không? Nó là hình đúng không ạ? Đảo ngược đi. Trong giờ này đảo ngược được không ạ? Đảo ngược bằng công cụ Shift X thì có phải trở thành viền không? Mà trở thành viền như này thì có thể được quyền chọn nó to ra được không ạ? Chọn nó sao ạ? Nhỏ hơn tí nữa. Và lúc này chúng ta chỉ việc làm sao? Đặt vào đây thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và để muốn đặt cái này thì tôi giữ phím Alt, tôi copy cái này ra một điểm nữa và tôi ấn Shift X thì có phải trở thành hình như này không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ đặt xuống như này, xô lệch đi một tí, cho xuống dưới tất cả. Nên là người ta mới bảo là các bạn là gì ạ? Khi mà chúng ta chọn vào đối tượng nhá, chính xác này, nhìn này. Đây tôi sẽ chọn vào chính hình này, tôi sẽ đẩy như này được không ạ? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Thì chúng ta có thể tạo ra một cái chữ, nó có thể có độ dày, nó có thể như thế này được. Đây là cái chữ mà chúng ta tạo ra bằng cái công cụ vế hình của chúng ta. Cũng tương tự như vậy với cái chất liệu chúng ta làm ra được cái gì? Chọn vào File, chọn vào phần Plate. Chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Chọn vào phần gỗ. Thì có phải đây là chất liệu gỗ không ạ? Chúng ta có thể chọn một cái gỗ như này được không ạ? Bằng nguyên tắc của vật liệu thì ảnh phải làm sao? Ảnh phải làm sao nhỉ? Còn đường link không? Phải cắt đường link đi. Sau khi cắt đường link xong thì có phải kéo vắt vào đây được không ạ? Thì lúc này rất đơn giản nhé, nhìn này, vật liệu nha, bỏ đi. Chọn vào đây này. Hoặc tôi để nguyên cái này, tôi sẽ nhân bản từ bên này đi. Ctrl
Ctrl C, Ctrl F là tạo ra hai layer đúng không? Hai đối tượng không? Chọn vào gì? Vật liệu đổ luôn. Vật liệu vừa rồi tạo ra đâu? Đây. Nhìn đổ vật liệu chưa? Cái chữ của chúng ta đánh ra từ cái này được không ạ? Đây là chữ của chúng ta. Đổ vật liệu gỗ được không ạ? Đổ gì thử xem được không nhá? Ở đây. Nhận gỗ luôn. Đỡ phải cho vào Ctrl số 7 đúng không? Cái này tự đánh ra và thậm chí là có thể làm sao tích đúp vào đây và có thể đánh một cái chữ này, ví dụ Khánh này được không ạ? Nhận gỗ luôn mà. Vậy thì nó mới nhẹ được. File thiết kế nó sẽ nhẹ hơn. Các bạn hiểu cái điều tôi muốn nói không ạ? Vậy thì các bạn sau này muốn hoa, muốn hết gì đó thì đều nhận được như này. Thậm chí người ta có thể tạo ra một cái chữ theo kiểu công nghệ thông tin. Ví dụ người ta chọn một cái chấm tròn, người ta chọn một cái màu trắng, Ctrl Shift H nha. Tôi cầm cái màu trắng này vấp một phát vào đây được không ạ? Thì có phải là chấm này không? Tôi chọn cái chữ này tôi đổ lại thì có phải chữ tôi nó thành chấm chấm này không? Chữ của đèn nét em có nhìn thấy chữ đèn nét là chữ cho ca nhạc không? Nó hay có chấm chấm không ạ? Thì bây giờ tôi hỏi bạn nha, nếu cái chữ này tôi tích đúp vào cái tròn này là màu trắng này đúng không? Tôi thu nhỏ lại, tôi chọn vào cái hình này, tôi thu nhỏ tổng qua lại như này thì có phải là tự in chấm này không? Em có biết nhiều cái chương trình ca nhạc cái này làm chữ như này chưa? Ok, tích đúp ra màn hình. Các bạn có nhìn thấy chữ này tôi viết được như này không ạ? Giống bóng đèn nét không? Nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy, chữ của chúng ta nó có thể làm ra từ cái gì? Chúng ta có thể mượn một cái bút vẽ lung tung được không ạ? Hồi xưa chúng ta hay vẽ lung tung nhỉ. Cái nét này các bạn có thể đi đến lấy sơn, các bạn lăn trên đất, sau đó các bạn chụp lại, sau bạn chơi ra cho tôi thành những cái nét vẽ như thế này, nguệch ngoạc linh tinh như này, được chưa? D. Các bạn có nhìn thấy cái nét tôi chưa? Đây, vẽ lung tung đây. Và với cái nét này các bạn hãy chọn cho tôi một cái nét nó mảnh thôi. Nét nó mảnh hơn nữa đi. Cầm cái nét này ném vào vật liệu được không? Nhìn vật liệu chưa? Và lúc này chữ của chúng ta có thể biến thành cái gì? Copy một cái mới nhá. Nhìn này, ấn vào đây này. Nhìn thấy chữ viết bằng nét gạch chưa? Nhưng viết bằng nét gạch thì nó không rõ. Lý do sao? Mình chưa điều chỉnh cái S. Nhìn thấy S này chưa? Tích đúp vào đây cho tôi. Tích đúp vào, bỏ transform object đi. Có nhìn chữ này không? Có thể nhiều hơn được không các bạn? Nhỏ hơn nữa được không ạ? Nhìn nhỏ hơn chưa? Cái này là theo chiều đồng ngang này, các bạn có thể tăng cái này lên để nó dài ngang ra. Có nhìn thấy dài ngang chưa? Còn cái này là từ trên xuống dưới này, có thể kéo này để sát lại nhau không ạ? Ok. Nhưng cái nét này vẽ ra thì tôi sẽ thấy sao ạ? Nhìn này, nhìn thấy vẽ ra nó sức nhảy chưa? Tôi thể xoay chéo cái vật liệu tôi đi được không ạ? Nó sẽ đẹp hơn đúng không? Chọn vào R, tích đúp vào đây. Nhìn thấy độ vắt chéo tôi chưa? Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy hình của tôi chưa? Nhìn thấy chữ tôi viết chưa? Nhưng mà chữ viết trong trường này nó hay bị sao ạ? Mất cái giá trị của cái hình đó. Các bạn có thể làm một cái nhiệm vụ như sau, giữ phím Command copy làm một cái mới. Đổ màu đen được không các bạn? Và từ cái màu đen này bạn có thể dùng Shift X được không ạ? Ra. Và cái màu này có thể đặt vào trong đây được không ạ? Các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra một cái loại chữ đó là liên quan đến việc giống như vẽ phác thảo không ạ? Nó cũng chỉ là vấn đề là tạo ra các thể loại về chữ theo cách vật liệu mình vất vào thôi. Em có bao nhiêu vật liệu thì tôi sẽ làm được điều đó hết. Được chưa? Ok, hiểu cái này chưa? Vậy với cái bài như thế này thì chắc chắn các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ luyện cho tôi. Đầu tiên là thư viện lấy từ cái này ra. Nhìn này, thư viện này, pattern nhá. Hiểu chưa? Loại thứ hai mà tôi nhắc cho các bạn là vẽ từ một đối tượng kéo thẳng và trực tiếp ô màu đổ ra. Được chưa? Cách thứ ba là lấy chữ các bạn kéo ra. Và cái thứ tư là tích đúp vào đối tượng để điều chỉnh. Là cái thứ năm. Hiểu cái này chưa? Riêng phần ảnh các bạn lưu ý, để muốn trở thành vật liệu phải mất đường link. Nhưng với bài hôm nay các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã làm ra một sản phẩm cho các bạn. Tôi vứt bỏ cái này đi nhá. Nhìn thấy chưa? Ctrl Shift H. Ít nhất chúng ta phải có tính ứng dụng về cách sắp xếp chữ. Hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn rồi. Và nhắc lại một số cái bố cục lần trước. Được chưa?
Và làm xong thì hãy làm cho tôi một cái nhiệm vụ như sau, đó là chọn vào file. Chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào cái gì thiết kế AI, chúng ta chọn vào biểu tượng bố cục AI. Đây ạ. Bài hôm trước chúng ta phải vẽ được cho tôi tương lai bố cục ạ. Dễ không? Dễ không? Nhìn chưa? Cái này để làm gì? Ảnh cho vào đây, bên này sẽ dành cho tất cả hạng. Bên này đặt ảnh bên này thì phải làm sao đảo chiều à. Nhìn chưa? Xuống dưới bắt đầu ảnh vào đây, trích đoạn vào đây, tách bên này à. Tiếp theo, ảnh tách. Ảnh này có làm được không ạ? Cái này là làm từ cái gì ạ? Từ hình này. Sau đó dùng cái phím E cầm cái kéo phát vào thì có phải nó sẽ tròn hết không ạ? Và xếp nó có to nhỏ, ngắn dài, cao thấp khác nhau cho tôi để làm gì? Cho ảnh chui vào bằng lệnh gì? Ctrl số 8. Còn nhớ Ctrl số 8 chưa? Nhớ nha. Tiếp theo này, chuyển sang đây, lệnh ô vuông. Trong cái lệnh ô vuông này có phải là ô vuông này không giống nhau không? Nhìn không ra, nhưng tôi chỉ cho ảnh vào đây thôi. Còn tất cả cái này tôi sẽ chuyển độ được không ạ? Tiếp theo, các bạn có nhìn thấy ảnh này của tôi chưa? Cũng là ô vuông nhưng xoay chéo ra và có các tín hiệu về màu sắc khác nhau. Cũng là ô vuông, đây là logo, còn đây là ảnh đặt vào. Ảnh trích đoạn. Ví dụ đây là đồng hồ, cái người đeo đồng hồ, còn đây là đồng hồ. Và cuối cùng bên này tách. Ảnh trích đoạn và lại trích đoạn thêm một lần nữa. Vát chéo. Nhìn thấy chưa? Và để muốn tạo ra cái sự vát chéo mà cắt được như này thì có phải cái miếng hình này có phải copy từ cái này ra không? Xong dịch chuyển sang này dùng màu không ạ? Vậy thì chính vì vậy mà tôi mới nói cho các bạn một cái chiêu thức, đó là gì? Đây ạ. Để muốn cắt một cái hình nào đó, ví dụ tôi vẽ một cái hình, có hai cái hình nhá. Tôi sẽ chọn một cái màu để xoay đi. Các bạn có nhìn thấy hình 1 và hình 2 của tôi nó sẽ thừa phần này không? Nhìn phần thừa này chưa? Để muốn cắt bỏ đi cái phần thừa khi giao nhau, chúng ta dùng công cụ Shift M. Nhìn Shift M chỗ này chưa? Chọn Shift M nhá. Shift M. Và bạn muốn trừ đi phần nào thì giữ phím An. Giữ phím An là quét qua phần trừ, là tự khắc mất. Nhìn mất chưa? Nhưng với điều kiện là bạn muốn trừ thì bạn phải quét qua cả hai. Ví dụ, tôi nói cho các bạn xem này, đây là bố cục mà, làm ra rất là nhanh. Tiếp theo, ví dụ thì bạn có hai đối tượng rời nhau. Đúng không? Và tôi xoay như này được không ạ? Nó chính là cái này này. Tôi nhìn thấy không ạ? Ok, tôi sẽ đặt thẳng vào đây. Bây giờ có phải là tôi quét qua cả ba không ạ? Tại vì làm việc cả ba thì cái này mất đi được chứ. Lại dùng công cụ Shift M, giữ phím An và loại trừ. Thì có phải cái hai cái này rời nhau thì có phải lại phải Ctrl 8 để cho ảnh vào không ạ? Thì mới làm ra cái bố cục này. Ok, vậy thì với cái cách mà tôi đã nói cho bạn như vậy thì người ta mới làm ra cái này. Rồi người ta mới làm ra những cái thứ khác nữa. Ok, đây tôi sẽ cho các bạn. Đây là phần mà chúng ta sẽ phải làm, nhưng trước khi phần làm đấy thì hãy làm cho tôi phần vật liệu của thiết kế.